Rõ ràng là tới chọc giận Thái Thái. Hàn Như Sơ hỏi bảo mẫu, theo cô thì đột nhiên thái độ của cô ta thay đổi 180 độ như vậy. Liệu có phải cô ta đã biết những chuyện chúng ta đã làm với Lục Cẩn Niên không? Bảo mẫu vội bảo, Thái Thái đã đuổi đứa con hoang đó đi, dựa theo tính cách của hắn thì nhất định hắn sẽ không trở lại với Tiểu Kiều tiểu thư, cho nên Tiểu Kiều tiểu thư sẽ không biết những chuyện đó. Hàn Như Sơ tức giận bảo, thật là, sao lúc cô đẩy cô ta xuống cầu thang không đẩy chết cô ta luôn cho rồi. Đúng lúc này, cửa mở ra, Hứa Gia Mộc không tin được hỏi, mẹ, những gì mẹ vừa nói đều là thật? Kiều An Hảo nghe thấy Hàn Như Sơ nói vậy thì mỉm cười thầm nghĩ, thật sự là mình đã đoán đúng, anh Gia Mộc, vô cùng xin lỗi, nhưng anh chính là người duy nhất trên thế giới này có thể đả kích Hàn Như Sơ. Lúc này, Hàn Như Sơ và bảo mẫu chạy ra. Hàn Như Sơ đang vội vã túm tay Hứa Gia Mộc nói, Gia Mộc hãy nghe mẹ nói. Kiều An Hảo nhìn cảnh này thì tức giận thầm hứa, Hàn Như Sơ, bây giờ tôi sẽ đáp trả lại tất cả những gì trước kia bà đã gây ra cho tôi và Lục Cẩn Niên. Hứa Gia Mộc hét lên với Hàn Như Sơ và bảo mẫu, cả hai người thật quá đáng. Hàn Như Sơ vội nói, mẹ biết lỗi rồi, để mẹ giải thích cho con nghe. Chuyện không phải như con nghĩ đâu. Hứa Gia Mộc tức giận nói, Kiều Kiều suýt nữa thì bị ngã chết. Chuyện chính là như vậy. Kiều An Hảo lúc này mới lên tiếng, nếu như cô chú của em biết việc này thì không biết hợp tác giữa Kiều gia với Hứa thị có thể tiếp tục hay không. Hàn Như Sơ và bảo mẫu nghe xong thì đều toát mồ hôi. Hứa Gia Mộc vội bảo, Kiều Kiều, việc này anh nhất định sẽ giải thích với Kiều gia. Hàn Như Sơ vội đuổi theo hô, Gia Mộc. Lúc bà đi ngang qua, Kiều An Hảo nói, Hứa bá mẫu, không biết bà có thích món quà sinh nhật này không? Hàn Như Sơ giật mình, cô. Kiều An Hảo sầm mặt nghĩ, tối nay chỉ là bắt đầu mà thôi. Sau đó cô quay trở về biệt thự. Lúc vào phòng Kiều An Hảo nghĩ, ngày hôm nay em đã giúp anh, giúp em, giúp chúng ta hả giận. Lục Cẩn Niên, anh vẫn còn giận em phải không? Tại sao anh vẫn chưa trở lại? Trong căn phòng này là những bức tranh anh vẽ cho em nhớ kỹ hồi trung học, em thường thấy anh cặm cụi vẽ gì đó trên bàn. Có phải những lúc đó anh đang vẽ em tại trong tuổi thanh xuân đã mất? Những cố gắng của anh tốt đẹp hơn nhiều so với những gì em mong muốn. Lúc em chấm dứt hôn ước và muốn rời đi thì anh rất luyến tiếc phải không? Thế nhưng anh lại không mở miệng giữ lại em, mà lại sắp xếp lại những đồ em không cần về vị trí cũ. Anh dùng phương thức cố chấp như vậy để giả vờ em vẫn còn ở lại phải không? Rốt cuộc thì có bao nhiêu chuyện anh đã làm cho em mà em lại không biết. Thì ra người yêu của em là như vậy, vẫn luôn ngốc nghếch như vậy, vẫn luôn yêu em như vậy. Kiều An Hảo nhớ lại những kỷ niệm mà hai người trải qua. Nhưng mà em cũng rất yêu anh, chỉ là cho tới bây giờ anh vẫn không biết, bởi vì anh cho nên em mới thích trời mưa, bởi vì anh cho nên em mới cố gắng để được vào lớp số 1, bởi vì anh cho nên em mới cố gắng thi vào đại học A, bởi vì anh cho nên em mới tham gia vào làng giải trí, cũng bởi vì anh cho nên em mới đồng ý gả cho Hứa Gia Mộc. Lục Cẩn Niên, nghĩ vậy thì lòng cô đau nhói, nước mắt lại tuôn rơi. Tại chương trình, MC nói, giải bình chọn đôi tình lữ tuyệt nhất năm nay thuộc về nam và nữ nhân vật số 2 của Khuynh Thành Thùy Quang. Số lượng bình chọn trên mạng nhiều nhất dành cho Lục Cẩn Niên và Kiều An Hảo. Triệu Manh tra thông tin rồi vui vẻ nói với Kiều An Hảo, Kiều Kiều, cậu thấy chưa? Cậu được nhiều hơn đôi thứ hai tới tận 30 vạn phiếu nhé. Kiều An Hảo nghe vậy thầm nghĩ, đây chính là ước mơ ban đầu khi mình gia nhập làng giải trí. Là bởi vì trong hiện thực không làm được một đôi tình lữ, cho nên mới nghĩ khi được người ta nhắc tới tên của mình thì họ sẽ nghĩ ngay tới tên của anh ấy. Nhưng bây giờ, Lục Cẩn Niên, em yêu anh, rốt cuộc thì anh đang ở đâu? Kiều An Hạ thấy Kiều An Hảo khóc thì vội chạy đến gọi, Kiều Kiều. Triệu Manh cũng giật mình, cậu làm sao vậy? Cậu không vui à? Kiều An Hảo vừa khóc vừa nói, Lục Cẩn Niên, rốt cuộc thì anh đang ở đâu? Em nhớ anh, em thật sự rất nhớ anh. Kiều An Hạ nghe thế thì giật mình. Kiều Kiều khóc vì Lục Cẩn Niên, thế là cô liền hỏi, Kiều Kiều, chẳng lẽ em thật sự thích Lục Cẩn Niên? Triệu Manh liền nói, chị đang nói gì thế? Điều đó là tất nhiên mà, Kiều Kiều thích Lục Cẩn Niên suốt 13 năm đấy. Chỉ là gần đây Kiều Kiều mới biết được là anh ta cũng thích cậu ấy, nhưng mà bây giờ lại không biết anh ta đang ở đâu, để Kiều Kiều tới giải thích. Kiều An Hạ nghe thế thì kinh ngạc, 13 năm, đó là đoạn ghi âm mình ghi lại lời tỏ tình của Kiều Kiều. Là Kiều Kiều muốn nói với Lục Cẩn Niên, trời ạ, mình đã làm gì thế này? Thế mà mình lại cho rằng người Kiều Kiều thích chính là Hứa Gia Mộc, đã thế lại còn gắn ghép bọn họ lại với nhau, làm cho Kiều Kiều và Lục Cẩn Niên hiểu nhầm. Hơn nữa lại còn làm nhiều chuyện quá đáng với Lục Cẩn Niên như vậy, làm anh ta rời xa Kiều Kiều. Triệu Manh thấy sắc mặt Kiều An Hạ không tốt thì hỏi, An Hạ, làm sao vậy? Tại sao mặt lại tái đi như vậy? Không, Kiều An Hạ vội đáp, không có gì. Kiều An Hảo tiếp tục khóc hỏi, cậu thử nói xem, rõ ràng anh ta yêu mình như thế, nhưng tại sao lại có thể bỏ lại mình ở lại một mình? Triệu Manh vội khuyên cô, Kiều Kiều cậu đừng như vậy. Kiều An Hảo lẩm bẩm, nhưng mà anh ấy không chịu gặp mình, đêm trao giải cũng không tới, thế giới lớn như thế, nếu muốn tránh một người thì dễ dàng quá. Triệu Manh liền cho cô ý tưởng, hay là cậu giả vờ ốm, anh ta quan tâm cậu như thế thì nhất định sẽ không ngồi yên được. Kiều An Hảo ngây thơ hỏi, chẳng may giả vờ ốm nhưng không đủ nặng nên anh ấy không tới thì sao? Triệu Manh đưa ra ý kiến khác, hay là chúng ta giả vờ tai nạn xe, mình lái xe đâm vào cậu,
Cậu chỉ cần giả vờ giống thật một chút là được, anh ta nhất định sẽ chạy tới cứu cậu. Đến lúc đó chúng ta có thể bắt lấy anh ta không cho anh ta đi." Kiều An Hạ vội hô lên, "Đừng có đùa, việc này để chị nghĩ cách. Kiều Kiều em đừng nóng vội, sẽ tìm được anh ta thôi, chỉ cần anh ta vẫn còn sống trên đời này." Tại Kiều gia, Kiều phu nhân đặt đĩa sủi cảo xuống vui vẻ nói, "Ăn sủi cảo nào." "Kiều Kiều đâu rồi?" Kiều An Hạ liền bảo, "Kiều Kiều đang ở ban công, để con lên đó xem thế nào." Kiều An Hạ đi lên ban công thấy Kiều An Hảo ở đó thì bảo, "Ba mẹ đang đợi ăn cơm tất niên đấy." Kiều An Hảo gật đầu đáp, "Vâng." Kiều An Hảo lẩm bẩm, không biết bây giờ Lục Cẩn Niên đang ở đâu, có phải cũng một mình trải qua năm mới. Kiều An Hạ an ủi cô, "Chị đã sai người đi thăm hỏi các nơi rồi, Trình Oanh cũng hỗ trợ. Yên tâm đi, chẳng mấy chốc sẽ có tin tức thôi." Hai người vừa xuống tầng thì Trình Oanh chạy đến hô, "Kiều Kiều." Kiều An Hạ thấy anh thì kinh ngạc, "Trình Oanh." Trình Oanh nói, "Lục Cẩn Niên đã về rồi." Kiều An Hạ và Kiều An Hảo nghe thấy thế thì giật mình. Trình Oanh tiếp tục kể, "Chiều nay anh ta tới công ty ký vài hợp đồng rồi đi ngay, không biết đi đâu, để anh uống chút nước đã." Kiều An Hạ hô lên, "Cái gì? Đừng uống nữa, nói mau lên anh ta đang ở đâu." Trình Oanh lắc đầu đáp, "Không biết, anh ta đi rất bí ẩn, có người nói thấy anh ta lái xe về phía Tây Giao." Kiều An Hảo nghe xong thì vội chạy đi. Kiều An Hạ lo lắng hỏi, "Kiều Kiều em định đi đâu?" Kiều An Hảo đáp, "Nghĩa trang Tây Giao, mẹ của anh ấy ở đó, đêm nay là đêm giao thừa, cho nên nhất định là Lục Cẩn Niên tới đó để chúc mừng năm mới mẹ anh ấy." Kiều An Hảo lập tức bắt xe đi đến nghĩa trang Tây Giao. Quả nhiên Lục Cẩn Niên đang ở đó, đứng trước mộ của mẹ mình. Kiều An Hảo chạy vào thấy anh thì hô lên, "Lục Cẩn Niên." Kiều An Hảo chạy đến hỏi Lục Cẩn Niên, "Lục Cẩn Niên, thật sự là anh sao?" "Lục Cẩn Niên, anh đã đi đâu suốt quãng thời gian này?" Lục Cẩn Niên không trả lời cô mà xoay người rời đi. Kiều An Hảo vội hô lên, "Lục Cẩn Niên." Cô vừa đuổi theo anh vừa nghĩ, Lục Cẩn Niên hơn 4 tháng trời, hơn 130 ngày, hơn 10 triệu nhịp tim đập, cuối cùng thì mình cũng tìm được anh ấy. Cho nên mình không thể để cho anh ấy rời đi. Thế nhưng Kiều An Hảo không kịp đuổi theo, Lục Cẩn Niên đã lên xe rời đi, ngồi trên xe. Lục Cẩn Niên đau khổ nghĩ, suýt chút nữa thì mình tưởng rằng lại là ảo giác, mình đã cố gắng suốt một quãng thời gian dài như vậy, nhưng vẫn không thể nào xóa bỏ những ký ức về cô ấy trong trí nhớ của mình. Anh nhớ lại lời bạn mình nói, "Nhan, cậu phải cố gắng chấp nhận sự thật, cậu thực sự đã mất cô ấy. Kiều An Hảo, anh đã vô cùng cố gắng để có thể quên được em, cho nên xin em đừng xuất hiện trước mặt anh, đừng hành hạ anh nữa." Kiều An Hảo vội vã chạy theo anh nhưng không kịp, thế là cô liền về nhà. Kiều An Hạ thấy cô về thì hỏi thăm, "Kiều Kiều thế nào rồi hả? Chân của em, giày của em đâu rồi?" Kiều An Hảo đờ đẫn nói, "Em vẫn tưởng rằng ngày em gặp lại anh ấy chính là lúc hạnh phúc bắt đầu. Bây giờ xem ra có vẻ em đã nghĩ quá đơn giản rồi." Kiều An Hạ hỏi cô, "Rốt cuộc thì thế nào rồi?" Kiều An Hảo đáp, "Em đã gặp anh ấy, nhưng anh ấy không thèm nhìn em dù chỉ là một cái liếc mắt." Kiều An Hạ kinh ngạc, "Sao lại thế? Chẳng lẽ anh ta không thích em?" Kiều An Hảo trả lời, "Lúc trước anh ấy vô cùng hào hứng chờ đợi em cả đêm, cho nên bây giờ anh ấy có lạnh nhạt với em, tức giận với em thì cũng là điều tất nhiên, nhất định là đối với anh ấy đêm hôm đó là từng đợt hành hạ đến tận tâm can. Bây giờ dù anh ấy đối với mình như thế nào thì mình cũng sẽ không lùi bước, sẽ không bỏ cuộc." Thế là Kiều An Hảo quyết tâm, lần này mình nhất định phải giành được anh ấy. Lục Cẩn Niên trở về công ty nói với trợ lý Trầm, "Đặt cho tôi một vé máy bay tới Mỹ trong thời gian ngắn nhất." Trợ lý Trầm nghe vậy thì kinh ngạc hỏi, "Lục tiên sinh, ngài lại định đi nữa à?" "Nhưng mà Kiều tiểu thư vẫn đang tìm ngài." Lục Cẩn Niên liền hét lên, "Đừng nhắc tới cô ấy trước mặt tôi, không được nhắc tới cô ấy trước mặt tôi dù chỉ là một chữ." Trợ lý Trầm vội đáp, "Vâng, vâng." Lục Cẩn Niên quay người tức giận nghĩ, tìm mình làm gì? Lúc đó đã dứt khoát như vậy rồi bây giờ em lại còn tìm anh đã mất bao ngày đêm không ăn không ngủ trải qua vô vàn hành hạ không bằng sống chết. Rốt cuộc cũng thuyết phục được bản thân rằng tất cả đã hết hy vọng nên từ bỏ em, nếu như gặp lại em thì anh nhất định sẽ lại đạp lên vết xe đổ trước kia. Anh không muốn phải nếm trải những cảm xúc đau xót tuyệt vọng đó lần nữa." Sau đó, trợ lý Trầm vội vã mật báo cho Kiều An Hảo, "Kiều tiểu thư, hôm nay Lục Cẩn Niên sẽ bay chuyến bay sớm nhất tới Mỹ." Kiều An Hảo giật mình, "Cái gì?" Trợ lý Trầm bảo cô, "Bây giờ cô đừng làm gì cả, hãy mau mau tới sân bay. Tôi sẽ đặt vé máy bay cho cô, lần này cô nhất định phải bám theo Lục Cẩn Niên, đừng để anh ta chạy mất, nếu không tôi sợ rằng cô vĩnh viễn sẽ không được gặp lại anh ta." Kiều An Hảo vội vã chạy đi, Triệu Manh gọi cô, "Kiều Kiều cầm lấy hộ chiếu này. Lần này cậu nhất định phải giải thích rõ ràng với anh ta." Kiều An Hảo hỏi cô ấy, "Nếu anh ấy không nghe mình giải thích thì sao?" Triệu Manh hùng hồn bảo, "Thế thì ngủ với anh ta, nghe mình nói này, đối phó loại người như Lục Cẩn Niên thì biện pháp đó là đơn giản nhất." Kiều An Hảo liền cổ vũ mình, "Được." Kiều An Hảo cố lên, ngày về nước nhất định là ngày mình và Lục Cẩn Niên đến với nhau. Đến sân bay, Kiều An Hảo nhìn thấy Lục Cẩn Niên liền gọi, "Lục Cẩn Niên." Lục Cẩn Niên giật mình, xoay người lại thấy Kiều An Hảo thì bảo, "Kiều tiểu thư, tôi không cần biết cô có mục đích gì, tôi chỉ muốn nói cho cô biết rằng tôi không muốn có bất kỳ liên quan gì với cô nữa." Kiều An Hảo liền giải thích cho Lục Cẩn Niên,
em ở bệnh viện, đêm thất tịch hôm đó em không tới gặp anh, bởi vì lúc ấy em đang ở bệnh viện. Lục Cẩn Niên nghe xong liền xoay người nói với Kiều An Hảo, tôi không muốn nhắc lại những chuyện trước kia. Dù cô chỉ lấy cớ hay thật sự nằm viện thì cũng không cần phải nói cho tôi nghe, tôi cũng không có hứng thú nghe. Tôi quan tâm không phải là vì sao cô không tới gặp tôi mà là. Lục Cẩn Niên nhớ lại dòng tin nhắn anh xứng sao thì đau lòng tự trách bản thân mình. Lục Cẩn Niên à Lục Cẩn Niên, rốt cuộc thì mày còn muốn điên cuồng vì cô ấy đến bao giờ? Rõ ràng đã quyết tâm quên đi cô ấy, thế mà tại sao bây giờ lại nói nhiều như vậy? Thế là anh quay đầu bảo với Kiều An Hảo, thôi nếu như có thể thì tôi hy vọng cô đừng bao giờ xuất hiện trước mặt tôi nữa. Kiều An Hảo không thể tin được tự hỏi, tại sao lại như vậy? Mình đã giải thích rồi, nhưng anh ấy vẫn không tin. Mình tràn đầy kỳ vọng khi được gặp lại anh ấy nhưng anh ấy chỉ muốn chấm dứt tất cả. Chẳng lẽ thật sự phải dùng biện pháp mà Triệu Manh đã nói hay sao? Kiều An Hảo gọi điện cho Triệu Manh. Triệu Manh nghe xong liền bảo với Kiều An Hảo, đúng thế, mau lên đi Kiều Kiều. Kiều An Hảo liền kể lại, nhưng mà anh ấy nói, anh ấy không quan tâm ngày hôm đó mình có tới gặp anh ấy hay không, thế thì anh ấy quan tâm điều gì? Triệu Manh liền bảo Kiều An Hảo, tất nhiên là cậu không thích anh ta rồi. Kiều An Hảo vội đính chính lại, mình thích anh ấy mà. Triệu Manh liền giải thích cho Kiều An Hảo hiểu, nhưng mà bây giờ anh ta không tin á, cậu thử nghĩ mà xem, lúc ấy anh ta chờ cậu lâu như thế, cuối cùng lại trầm mặc rời đi, cho nên nhất định là đã rất tuyệt vọng. Anh ta nghĩ cậu không thích anh ta, cho nên việc anh ta quan tâm bây giờ cũng là cậu không thích anh ta, chứ không phải là cậu không tới gặp anh ta. Kiều An Hảo gật gù đáp, hình như cậu nói rất có lý. Triệu Manh kêu lên, trời ạ, thì đúng là như thế mà. Ôi thật sự là hết chỗ nói cho chuyện tình cảm của cậu với anh ta. Kiều An Hảo cúp máy nói, được mình sẽ làm. Kiều An Hảo vội chạy theo Lục Cẩn Niên thầm nghĩ, đã thế thì bá vương ngạnh thượng cung, gạo nấu thành cơm xem anh có nghe hay không nghe. Đến lúc ra ngoài, thấy Lục Cẩn Niên đang đứng cạnh cô gái tóc vàng, thì Kiều An Hảo giật mình nghĩ, cô gái đó là ai? Có vẻ rất thân mật, chẳng lẽ là vì cô ta cho nên Lục Cẩn Niên mới nói sau này sẽ không muốn gặp mình. Thế là Kiều An Hảo vội chạy đến chỗ Lục Cẩn Niên hô, anh yêu. Kiều An Hảo lo lắng nghĩ, chẳng may Lục Cẩn Niên thật sự thích cô gái ngoại quốc này thì sao? Mình còn muốn bắt đầu lại từ đầu với anh ấy cơ mà, tuyệt đối không được. Bạn của Lục Cẩn Niên hỏi anh, tôi nghĩ là cậu chưa kết hôn. Kiều An Hảo vội chạy đến hô, anh ấy là chồng của tôi. Kiều An Hảo chạy đến ôm Lục Cẩn Niên nói, anh yêu, em cố tình bay từ Bắc Kinh tới đây tìm anh, em chờ anh ở đây lâu lắm rồi. Anh yêu, em có một tin tức tốt muốn nói cho anh biết, anh yêu em có thai rồi. Kiều An Hảo vui vẻ nghĩ, biết khó mà lui đi đồ lẳng lơ. Thế rồi Kiều An Hảo liền kéo Lục Cẩn Niên xuống hôn hai má anh. Cô gái tóc vàng giật mình, Nian. Lục Cẩn Niên vội nói, xin lỗi, cô ấy là. Kiều An Hảo lập tức kéo anh xuống hôn lên môi anh. Cô thầm nghĩ, tôi sẽ không cho anh ấy cơ hội giải thích đâu, mau cút đi. Những người khác ở sân bay thấy thế thì kinh ngạc rồi vỗ tay cảm thán, người chung rất cởi mở. Bạn của Lục Cẩn Niên vẫy tay tạm biệt anh. Lục Cẩn Niên tức giận kéo Kiều An Hảo ra hỏi, rốt cuộc thì cô muốn thế nào? Kiều An Hảo lắp bắp nói, em muốn uống nước chanh, ý em là em đói rồi. Lục Cẩn Niên nghe vậy thì trầm mặc, rồi đưa Kiều An Hảo đến quán ăn. Đồ ăn được đưa ra, Kiều An Hảo nói, Lục Cẩn Niên em thật sự rất xin lỗi, lúc đó anh chờ em lâu như thế, vậy mà em còn nói như vậy với anh. Lục Cẩn Niên tức giận đập bàn nói, tôi đã nói với cô rồi, đừng nói những điều đó với tôi. Kiều An Hảo vội nghĩ ra kế khác, em làm mất ví tiền rồi, em không có chỗ ở, mà khách sạn này rất đắt, một đêm mất mấy vạn đấy. Lục Cẩn Niên lập tức đưa cho cô một tấm thẻ và nói, cô biết mật mã rồi đấy. Kiều An Hảo nhìn thấy tấm thẻ thì mím môi rồi khóc. Lục Cẩn Niên thấy thế thì giật mình rồi tự trách mình, Lục Cẩn Niên mày thật sự quá đáng buồn. Sau khi bị cô ấy tổn thương và xúc phạm nhiều như vậy, mà chỉ cần một giọt nước mắt của cô ấy là đủ để mày đầu hàng. Thậm chí mình còn muốn vươn tay ra ôm cô ấy vào lòng dỗ dành che chở cô ấy. Thế là Lục Cẩn Niên bảo với Kiều An Hảo, ăn cơm đi. Kiều An Hảo lau nước mắt ăn cơm nói, anh gọi thức ăn thuần thục quá nhỉ, trước kia anh thường xuyên tới đây gọi những món tôi thích ăn phải không? Lục Cẩn Niên không trả lời cô mà chỉ nhíu mày. Kiều An Hảo đưa cho Lục Cẩn Niên một cốc nước chanh nói, cốc này cho anh. Lục Cẩn Niên quay đầu bảo, tôi không uống nước chanh. Kiều An Hảo tiếp tục nói, anh uống đi. Mặt cô đầy vẻ ủy khuất. Lục Cẩn Niên thấy thế đành bất lực cầm cốc nước chanh lên uống cạn. Kiều An Hảo thấy mục tiêu của mình đã đạt được, Triệu Manh nói loại thuốc này sẽ có hiệu quả sau nửa giờ, thế là cô lập tức đứng lên nói, em no rồi, tính tiền. Lục Cẩn Niên và Kiều An Hảo cùng lên taxi. Lúc ở trên xe, Lục Cẩn Niên bắt đầu cảm thấy nóng. Taxi đến nơi, hai người cùng lên khách sạn. Trong thang máy, Lục Cẩn Niên dần thở dốc kéo áo mình. Kiều An Hảo nhìn thế thì thầm nghĩ, thuốc bắt đầu có hiệu quả rồi. Vừa vào phòng khách sạn, Kiều An Hảo lập tức ôm Lục Cẩn Niên từ phía sau. Lục Cẩn Niên thoáng chút giật mình, cơ thể An Hảo lúc này đang kề sát vào cơ thể anh cố gắng nhẫn nhịn, đột ngột một hành động nhanh chóng dứt khoát. Anh quay lại đặt lên môi cô một nụ hôn ngọt ngào, bàn tay anh nắm chặt lấy tay An Hảo, hơi thở cả hai bắt đầu trở nên nóng bỏng, không khí bây giờ quá mờ ám quá nguy hiểm.
Anh kéo áo An Hảo không một động tác thừa ném vứt xuống đất, anh đè áp cô lên giường, cả hai nhìn sâu vào đôi mắt đối phương, không khí vô cùng nóng bỏng. Từng làn hơi thở mỏng tan trong không khí, ánh mắt Lục Cẩn Niên say đắm nhìn người dưới thân, chẳng biết hai người họ đã trải qua bao lâu. Trời bên ngoài sớm tối om nhưng ánh đèn cũng được thắp sáng cả một khu phố. Trong phòng tắm những giọt nước liên tục chảy trên người Lục Cẩn Niên gột rửa những thứ dơ bẩn. Tưởng chừng sau cuộc mây mưa khi nãy anh sẽ vui vẻ hơn, nào ngờ tâm trạng càng trùng xuống, đầu óc luôn suy nghĩ, tại sao trên thế giới này lại tồn tại một loại phụ nữ như vậy. Anh từ phòng tắm bước ra nhìn người con gái đang nằm ngủ trên giường, lòng đầy tâm trạng, nếu như không có chút phòng bị nào, là có thể tùy tiện bị những cử động của cô ấy phá vỡ cả thế giới của bản thân. Anh lặng lẽ chôn chân tại đó với gương mặt đờ đẫn, anh tiến lại gần về phía cô nhiều hơn. Anh nghĩ đối với mình thì cô ấy không khác gì độc dược, dù biết sẽ mất mạng nhưng vẫn không thể kiềm chế được muốn tới gần cô ấy, giống như bây giờ. Mặc dù bị cô ấy làm tổn thương đến tận tâm can, nhưng chỉ cần một nét mặt ủy khuất, một giọt nước mắt, một đêm tuyệt đẹp là mình lại muốn bắt đầu trầm luân. Hôm nay bầu trời trong xanh cùng áng mây trắng với tia nắng nhạt nhòa, thời tiết vô cùng dễ chịu. Trong căn phòng cả hai đang cùng nhau thưởng thức bữa sáng. Giọng anh không rõ tư vị nói, ăn cơm đi đã. An Hảo đưa lên miệng nhai nhai, trong đầu cô đang bận suy nghĩ, có vẻ đề nghị của Triệu Manh rất có hiệu quả. Có vẻ anh ấy không có chút tức giận cũng không có chút nghi vấn nào, cứ thế cô vui vẻ uống nước, lòng ngập tràn sự hạnh phúc. Không ngờ một người cao ngạo như Lục Cẩn Niên lại chịu thua chiều này. Nhớ lại lời của Triệu Manh, trên thế giới không có chuyện gì là lên giường không giải quyết được. Bất ngờ anh đẩy đến một vỉ thuốc rồi bảo cô uống đi. Sắc mặt cô lập tức biến sắc, cô như thể đang từ trên trời chỉ với một câu nói của anh đạp cô xuống địa ngục vậy, chẳng thể nào cô chấp nhận lời đề nghị vô lý kia. Cô liền đứng bật dậy chất vấn, tại sao? Giọng điệu của anh vẫn như cũ đều đều nói, uống xong rồi thì tôi sẽ đưa cô ra sân bay. Anh còn đưa ra một vé máy bay đã đặt mua trước đó. An Hảo tức giận mắng, anh sợ em mang thai rồi dùng đứa bé để áp chế anh phải không? Anh tự mình uống đi, em không uống. Cô xé nát vé máy bay ném vào mặt Lục Cẩn Niên, bịch. Cô điên tiết muốn dùng mọi thứ có được chút giận lên người anh. Cô vừa tức vừa ấm ức đến bật khóc nói, Lục Cẩn Niên rốt cuộc thì anh muốn như thế nào? Cho dù có tức giận thì cũng phải có giới hạn chứ. Nói rồi cô tủi thân ngồi phịch xuống. Anh bước đến bên cô, anh cũng ngồi xuống đưa tay nhẹ nhàng chạm lấy cô. Anh ân cần giúp cô lau đi giọt nước mắt. Anh bình thản nói, Kiều Kiều, anh không tức giận, cũng chưa bao giờ tức giận. Lần này anh chỉ muốn đối xử tốt với mình một chút mà thôi. Nước mắt An Hảo chảy dài trên gò má nghe từng lời thổ lộ của anh thành thật nói, trong bao nhiêu năm yêu em, anh đều nghĩ tới em trước rồi mới nghĩ tới bản thân mình. Sau bao nhiêu lần thì anh cũng đã quên mất rằng chính mình cũng sẽ đau. Anh nhắm đôi mắt trong lòng nghĩ, trên thế giới này từ trước tới giờ không có ai thật sự đau lòng cho mình. Anh nói ra lời tận sâu dưới đáy lòng, anh chỉ muốn đau lòng chính mình một lần mà thôi. An Hảo khó hiểu hỏi, nhưng mà anh đã thích em, anh đã thích em suốt 13 năm cơ mà. Anh khẳng định, đúng thế, anh đã thích em suốt 13 năm. Gương mặt anh nghiêm túc nói, nhưng mà em có biết không, bây giờ anh đang cố gắng để quên em, trước cô gái anh yêu. Anh đang giải thích để cô hiểu, bây giờ mỗi một lời nói của anh đều không phải là tức giận, đều là những lời thật lòng. Anh thật sự không muốn chúng ta có bất kỳ liên quan gì nữa. Đối mặt với gương mặt vừa thất thần vừa đau khổ của cô, ấy vậy anh vẫn nhẫn tâm buông lời nói. Kiều Kiều, anh không vì chuyện tức giận ngày đó mà không tha thứ cho em, anh đang từ bỏ em. Lúc này nước mắt cứ thế chảy xuống, trong đầu cô tự hỏi, Lục Cẩn Niên vừa mới nói gì? Anh đứng dậy rời đi, cô cứ ngồi đấy với những câu hỏi đang hỗn độn, quên mình, anh ấy đang nói gì? Anh ấy muốn quên mình, suốt 4 tháng nay, mình những tưởng rằng gặp lại anh ấy sẽ là một khởi đầu tốt đẹp. Ánh mắt cô thẫn thờ nhìn theo bóng lưng anh, nhưng không ngờ rằng đó lại là chấm dứt hoàn toàn. Một lát sau tại sân bay, Lục Cẩn Niên đưa ra một xấp tiền và bảo, "Vào đi." Anh đến cả lời nói cũng tiết kiệm, lạnh lùng thốt ra 2 từ, "Tạm biệt." Sau đó anh nhanh chóng quay người rời đi. Kể từ lúc này cả hai chính thức trở thành người xa lạ. Tâm trạng An Hảo trùng xuống, cô thất thần với lời anh tuyệt tình nói, "Tạm biệt." Cô ngẩng đầu lên nhìn về phía trước. Cô nghĩ anh nói như vậy có nghĩa là vĩnh viễn không bao giờ gặp lại phải không? Anh cố nén cảm xúc vào trong và muốn cắt đứt quan hệ với cô. Kiều Kiều, lần này thật sự là tạm biệt, vĩnh viễn không bao giờ gặp lại. Anh như người vô hồn cứ bước về phía trước. Anh tự cho rằng sẽ không còn làm mình trở nên ngu ngốc như trước. Mới thấy một tia hy vọng đã mê muội cả đầu óc. Cuối cùng kết quả lại từng lần tuyệt vọng. Anh hạ quyết tâm buông bỏ mối tình này ra sau lưng, coi như cho nó vào dĩ vãng. Tạm biệt, em luôn luôn làm tổn thương anh, nhưng anh lại vẫn yêu em như trước kia. Đột ngột An Hảo chạy đến ôm lấy anh từ đằng sau. Chẳng hiểu cô suy nghĩ gì mà thay đổi suy nghĩ giữ anh lại và gào thét, "Lục Cẩn Niên, nếu em nói em thích anh thì anh có còn muốn em nữa hay không?" Trước khi An Hảo lên máy bay, từ đâu ký ức bỗng dưng ùa về. Mình nhớ kỹ lần gặp nhau ở nhà ga Hàng Châu. Mình bị mất ví tiền, lúc anh ấy tiễn mình thì cũng đưa tiền cho mình như thế nói, đồng thời còn nhắc nhở mình tới Bắc Kinh thì nhất định phải thông báo bình an giao cho anh ấy. Bàn tay cô vô thức nắm chặt số tiền trong tay, nhưng mà lần này anh ấy lại nói lời tạm biệt đối với mình. Cô ngẩn mặt hít một hơi thật sâu, trong lòng không cam tâm nghĩ, mình đuổi theo anh ấy từ Bắc Kinh tới nước Mỹ,
cố gắng giải thích mọi chuyện, nhưng kết cục lại là như thế này hay sao? Theo sự sắp đặt của con tim đôi chân vô thức quay lại, anh ấy yêu mình 13 năm, mình cũng yêu anh ấy 13 năm, tại sao tình yêu kéo dài suốt cả tuổi thanh xuân của mình lại có thể kết thúc như thế này được? Sự thôi thúc trong lòng càng làm đôi chân chạy nhanh hơn, tại sao mình lại ngốc như vậy, chỉ vì một câu anh ấy đang cố gắng quên mình mà khổ sở như vậy. Không để bỏ lỡ tia hy vọng cuối cùng cô chạy nhanh hơn nữa, mình còn chưa nói cho anh ấy biết mình cũng yêu anh ấy, cô đến ôm anh vào lòng lấy hết dũng khí hét thật lớn. Lục Cẩn Niên, nếu như em nói em thích anh, thì anh có còn muốn em nữa không? Sau khi cô nói ra lời thổ lộ mặt liền đỏ bừng, cô hy vọng rằng lần này có thể níu kéo gì đó. Có phải em nói cho anh biết là em thích anh, thì anh sẽ không cố gắng quên em? Chợt anh khựng lại, anh trầm mặt quay đầu lại. Cô dùng hết sức nói cho anh biết, anh có thể đừng cố gắng quên, đừng tiếp tục không thích em có được không? Cũng không được đuổi em về, không được để em một mình. Anh chẳng phản ứng gì để cô ôm mình, giọng cô nói có phần run rẩy vì quá xúc động. Lục Cẩn Niên, em thích anh, em thật sự thích anh, chúng ta ở cùng nhau có được không? Có được không? Có được không? Ánh mắt anh ngỡ ngàng nhìn cô, bàn tay không thể khống chế mà run run, anh vội bấu vào quần áo. Anh cố cắn răng kiềm chế cơn bùng nổ trong lòng, đau lần này thật sự không phải nằm mơ, cảm xúc cô mang đến khá bất ngờ, làm anh chẳng kịp xử lý thông tin, đây không phải là ảo giác. Anh đưa tay đỡ lấy trán tự nhủ bản thân, không phải là ảo giác xuất hiện khi mình điều trị tâm lý nữa. Lúc này trước mắt anh chỉ có hình ảnh An Hảo, cô gái mình yêu 13 năm, thật sự đang nói thích mình. Anh đứng im bất động rối lòng, nhất định là bởi vì mình quá yêu cô ấy, cho nên mới xuất hiện ảo giác giữa ban ngày như thế này, một ảo giác vô cùng tuyệt vời. Ánh mắt Lục Cẩn Niên hiện lên nỗi chua xót không thôi. Bên trái lòng ngực bỗng dưng nhói lên cơn thắt, Lục Cẩn Niên rốt cuộc thì mình có nên tiếp tục cho mình, cho cô ấy, cho tương lai của cả hai một cơ hội nữa hay không? Cô bám chặt trên người anh lắc qua lắc lại, Lục Cẩn Niên, rốt cuộc thì anh muốn thế nào? Em đã xin lỗi anh, đã giải thích với anh rằng em bị bệnh nên không thể tới gặp anh. Em cũng không để ý anh nói nặng lời với em, anh ngủ với em rồi lại cho em thuốc tránh thai, đã thế lại còn đuổi em đi nữa. Cô gào thét giữa sân bay khiến mọi người dồn sự chú ý. Em không muốn về nước, em không muốn về nước. Anh ngỡ ngàng nhìn cô mè nheo. Lục Cẩn Niên chẳng có ai ăn xong rồi phủi mông ra đi như anh cả. Anh bối rối lấy tay bịt miệng cô lại. Cô òa lên, Lục Cẩn Niên, anh không muốn em, thì tại sao đêm qua còn ngủ với em đã có thai với anh. Em không muốn đi, không muốn đi. Anh có phần lo lắng nói, mới đêm qua xong không có khả năng mang thai. Cô òa khóc như đứa con nít, miệng luôn gào thét, em có thai, em có thai. Anh không phải là em thì là sao biết em có thai hay không? Lục Cẩn Niên, em cho anh hai lựa chọn, hoặc là anh ở với em, hoặc là em ở với anh. Đầu anh đầy dấu hắc tuyến, anh nhanh tay lại chân bế cô lên vọt chạy. Cô ấm ức vừa khóc vừa mắng, Lục Cẩn Niên, anh là đồ tồi, em đã nói không về nước, tại sao anh còn đưa em về nước? Anh cau mày nói, em bình tĩnh một chút, đừng ồn ào nữa. Cả hai tìm được một nơi yên tĩnh, anh ép cô vào chân tường và nói, Kiều Kiều, anh chỉ hỏi em một câu, hãy trả lời anh, nếu anh cảm thấy hài lòng thì anh sẽ ở cùng với em. Cô căng thẳng nhìn anh nhẹ giọng nói, cho anh một lý do. Anh đối mặt với An Hảo nghiêm túc nói, cho anh một lý do có thể thuyết phục được anh rằng em thật sự thích anh. Cô thoáng chút không biết nên trả lời như thế nào, bỗng cô im lặng hồi lâu rồi lên tiếng, Lục Cẩn Niên, chúng ta kết hôn đi. Anh giật mình khi nghe cô bất ngờ đưa ra cái đề nghị hệ trọng này. Cô nhìn sâu vào đôi mắt anh nói, trước kia anh đã nói với em rằng nếu như em không gả được cho ai thì anh sẽ lấy em. Thế thì anh hãy lấy em đi, em sẽ giao cả cuộc đời này của em dành cho anh. Anh cảm thấy lý do này có đủ hay không? Anh khựng lại không tin vào tai mình, anh trầm mặc hỏi lại, em vừa nói gì? Cô ngây ngốc lặp lại lời vừa nói, em không gả được cho ai. Đây không phải là câu trả lời anh muốn, không phải câu này, câu trước đó. Cô lục lại trí nhớ và nói, chúng ta kết hôn đi. Lúc này anh nhẹ nhàng nâng gương mặt An Hảo lên, anh không do dự đồng ý, được, chính là lý do này, chúng ta kết hôn. Chiếc máy bay cuối cùng cũng cất cánh, bây giờ chúng ta sẽ về Trung Quốc kết hôn. Lục Cẩn Niên và An Hảo cả hai ngồi cạnh nhau, anh đâm chiều nghĩ về tương lai. Lấy họ của anh trùm lên tên của em, trong khi đó cô sớm đã ngủ tự khi nào. Nếu em đã chịu nguyện ý giao cả cuộc đời của mình cho anh thì, anh khẽ nắm lấy bàn tay của cô. Trong lòng thầm hứa, anh cũng sẽ bất chấp mọi gian khổ một lần nữa. Anh nghiêng đầu nhìn cô mà nghĩ, cuối cùng thì anh vẫn chịu thua với em. Lúc này anh có thể nhìn cô trong khoảnh khắc gần bên mình, chỉ tại cả cuộc đời này, ngoại trừ em ra thì anh không còn yêu bất kỳ ai khác. Tại cục dân chính, cả hai nắm tay sánh bước cùng nhau đi vào. Anh nói, Kiều Kiều, em đã nghĩ kỹ chưa? Bước vào cánh cửa này rồi thì dù có hối hận cũng vô dụng. Cô không do dự mà đáp, đi nào. Bàn tay cô càng nắm chặt lấy tay anh mà kéo đi. Kiều Kiều, anh nghiêm túc nói, còn nữa anh sẽ không đồng ý ly hôn. Cô ngại ngùng đáp, biết rồi, biết rồi. Sau đó cô hối thúc anh đi vào, mau lên. Tờ giấy kết hôn được đưa đến, ánh mắt anh chăm chú nhìn cô ký tên vào đó, trong lòng thầm nghĩ, cô ấy thật sự muốn kết hôn với mình. Bất giác anh mỉm cười, như thế có phải chứng tỏ rằng cô ấy thật sự thích mình. Cô vui vẻ đưa anh một cuốn sổ màu đỏ và nói, đây là của anh,
Giấy chứng nhận kết hôn sẽ là minh chứng cho mối quan hệ của bọn họ chính thức được ràng buộc bên nhau. Lục Cẩn Niên nắm chặt trong tay thật lâu, rõ ràng giấy chứng nhận kết hôn không có chút độ ấm nào, nhưng Lục Cẩn Niên lại cảm thấy dù cách một lớp áo, nhưng nó vẫn sưởi ấm đến tận đáy lòng mình. Anh cất tiếng nói, chúng ta về Cẩm Tú Viên đi, kể từ lúc này ánh sáng trên con đường dẫn đến nơi hạnh phúc của bọn họ, nơi chất chứa vô số kỷ niệm của chúng ta, đó chính là nhà của chúng ta. Trở về căn nhà của cả hai, Lục Cẩn Niên từ trong phòng tắm bước ra, trên người chỉ quấn mỗi chiếc khăn. An Hảo quan tâm hỏi, anh tắm xong rồi à? Anh quay lại đáp, ừ. Sau đó anh mặc đồ vào và cứ thế lên giường, ngủ thôi. Cả hai ôm nhau ngủ. An Hảo nằm trong vòng tay của anh không khỏi hạnh phúc, mình thật sự kết hôn với Lục Cẩn Niên tuyệt quá. Thời gian trôi qua cũng đã nửa đêm, trong khi An Hảo đang say giấc nồng. Bỗng dưng Lục Cẩn Niên ngồi dậy, anh lấy điện thoại gọi điện cho ai đó. Lucy, anh đây. Em ngủ chưa? Giọng Lục Cẩn Niên có chút tâm sự nói, không có gì, anh chỉ muốn nói chuyện với em. Anh liếc nhìn An Hảo rồi lại nói tiếp, được rồi, anh sẽ đón em. Anh xoay người lại và cúp điện thoại, vậy gặp em sau. Sau cú gọi điện, Lục Cẩn Niên đến nằm cạnh An Hảo, anh ôm cô vào lòng an nhiên ngủ. Cô sớm nghe thấy cuộc nói chuyện khi nãy của anh, trong lòng hóa những nghi ngờ. Lucy hình như là cô gái ở sân bay, anh ấy muốn gặp cô ta sao? Tại sao? Chẳng lẽ quan hệ của bọn họ là? Sáng ngày hôm sau, Triệu Manh phấn khởi chạy đến, Kiều Kiều chúc cậu và Lục Cẩn Niên thành hôn với nhau. Thế nào, cuộc sống sau hôn nhân rất tuyệt vời phải không? Triệu Manh chợt khựng lại khi thấy vẻ mặt ủ rũ của An Hảo. Triệu Manh bật chế độ điều tra hỏi, sao thế, đã đăng ký kết hôn rồi thì còn sợ gì nữa, lần này là vợ chồng thật sự được pháp luật bảo vệ hẳn hoi đấy nhá. An Hảo không mấy hào hứng nói, Lục Cẩn Niên rất tốt đối với mình, ngày nào cũng đưa đi đón về đầy đủ, cũng không có đi cả đêm không về, có thể nói là không có chỗ nào để chê cả. Lục Cẩn Niên dường như thực hiện vai trò của mình rất tốt. Cho dù vậy cô khẽ nói nhỏ, chỉ là mười mấy ngày sau khi kết hôn, anh ấy không đụng chạm gì mình cả. Triệu Manh nghe xong có chút bất ngờ thốt lên, hả? Cả hai bắt đầu tụng lại phân tích. Triệu Manh đưa ra lời phán đoán, liệu có phải lúc ở nước Mỹ cậu cho quá liều, hoạt động quá công suất, ngay cả voi cũng cần nghỉ ngơi mà. An Hảo cau đôi mày lên tiếng bác bỏ, nói bậy, mình đâu có đói khát như vậy. An Hảo có chút căng thẳng nói, mình cảm thấy giữa mình và anh ấy vẫn tồn tại một vấn đề rất lớn, mặc dù bọn mình đã kết hôn nhưng mà mình vẫn không nghĩ ra được rốt cuộc thì đó là vấn đề gì. Bên này Lâm Thi Ý cố tình khoe ra chiếc nhẫn sáng lấp lánh, mấy nữ đồng nghiệp không khỏi tiếc lời khen. Nữ đồng nghiệp áo hồng nói, chị Thi Ý, chiếc nhẫn này của chị rất đẹp, đó là thiết kế mới nhất của Chanel phải không? Nữ đồng nghiệp áo tím tin mắt để ý nói, hình như chiếc váy này cũng là số lượng hạn chế. Nữ đồng nghiệp áo xanh quay lại tiết lộ, tất cả đều là bạn trai của chị ấy tặng. Hai nữ đồng nghiệp hào hứng thốt lên, oa thật hâm mộ. Trong khi đó Triệu Manh liếc ánh mắt suy xét nhìn đám người bọn họ, ngán ngẩm nói, mình chịu hết nổi rồi, ngày nào quay phim cũng khoe khoang, cứ làm như chỉ có một mình cô ta có bạn trai ấy. Đột nhiên có biến trợ lý chạy vào thông báo, Kiều tiểu thư xin lỗi, đạo diễn bảo tôi đưa cái này cho cô, kịch bản có nhiều chỗ cần sửa lại, cho nên lát nữa sẽ quay theo kịch bản này. An Hảo sửng sốt khi đọc kịch bản đang cầm trên tay. Triệu Manh bất bình hỏi, thế là thế nào? Triệu Manh bức xúc mắng trợ lý, rõ ràng lát nữa quay là nữ số 1 tát nữ số 2, tại sao lại thành nữ số 2 tát nữ số 1, còn nữa cuối cùng thì nữ số 2 lại đến với nam số 1, anh có đùa không vậy? Triệu Manh chẳng thể nào bình tĩnh nổi với cái kịch bản máu chó này. Tiếp tục quay thế này thì Kiều Kiều lại trở thành nữ số 2. Đúng lúc Lâm Thi Ý đi đến, tại sao đột nhiên lại ầm ĩ thế hả? Triệu Manh vô cùng tức giận nói, cách vài màn hình là Kiều Kiều lại bị cô tát một lần, đây là lần đầu tiên tôi thấy sửa kịch bản kiểu này. Lâm Thi Ý làm vẻ mặt ngây thơ vô tội nói, thật à, tôi cũng vừa mới biết thôi. Triệu Manh thừa biết cô ta chẳng tốt đẹp gì mà khó chịu cảnh cáo, đừng có ra vẻ ai chẳng biết là cô giở trò. Cô ta làm vẻ mặt đắc ý nói, làng giải trí vốn là như vậy, nếu không phục thì cô cũng có thể đầu tư mấy trăm triệu rồi sửa kịch bản đi. Triệu Manh không để cô ta ăn hiếp. An Hảo đứng ra buông lời đáp trả. Lâm Thi Ý, cô khoe tên bạn trai mắt mù của cô với người khác cũng được, nhưng khoe trước mặt Kiều Kiều mà không sợ mất mặt à? Bạn trai của cô còn không bằng một sợi tóc của bạn trai Kiều Kiều. Triệu Manh càng nói càng hăng máu, mời cả đoàn làm phim đi ăn tối thôi mà kiêu ngạo à? Đừng nói ăn tối, chỉ cần một câu nói của bạn trai của Kiều Kiều là cả đoàn làm phim được nghỉ ăn lương. An Hảo bị cô bạn tâng bốc đành nhắc nhở, được rồi. Triệu Manh không chịu thua, giơ ngón thối mắng, còn về kịch bản chỉ cần vài phút là có thể cắt hết các đoạn diễn của cô. À không, như thế vẫn không đáng gì, có thể vài phút là dừng quay bộ phim này. Lâm Thi Ý ngờ vực hỏi, thật có bản lĩnh như thế Kiều An Hảo, cô có thể gọi bạn trai tới cho mọi người mở mang tầm mắt hay không? Nữ đồng nghiệp áo xanh khẽ nói nhỏ. Lâm Thi Ý đúng là có một chiếc xe sang trọng mỗi ngày đưa cô ta tới đoàn làm phim. Lâm Thi Ý làm vẻ mặt không quan tâm nói, không phải có xe sang thì nhất định là quyền cao chức trọng. Kiều tiểu thư đừng nói là người ngồi trong xe lớn tuổi đến có thể là cha của cô đấy nhé. Bên này An Hảo bị cô ta nói cho á khẩu, bỗng dưng giọng nói nam tính vang lên, ai lớn tuổi đến có thể làm cha của Kiều An Hảo? Lục Cẩn Niên bình thản bước vào, anh khiến cho tất cả mọi người có mặt tại đó không khỏi thản thốt, Lục Cẩn Niên. Đến cả Lâm Thi Ý đầu đầy thắc mắc, Lục Cẩn Niên,
Tại sao anh ta lại đến đây? An Hảo quay lại nhìn anh thấy anh đang tiến đến. Cô nghịch mặt ra bị anh mắng, tại sao em lại ngốc như vậy, lần nào cũng bị người khác ức hiếp. Anh lạnh lùng quay lại nói với đám người kia, hôm nay quay kịch bản đã được sửa lại đúng không? Thế thì bắt đầu đi, tôi muốn xem ai dám động Kiều An Hảo dù chỉ một ngón tay, ngay trước mặt tôi. Lão đạo diễn giọng run run đến giải thích, không Lục tiên sinh, kịch bản đó chỉ là đùa Kiều tiểu thư một chút mà thôi, sẽ vẫn tiếp tục quay theo kịch bản ban đầu. Mặt anh tối sầm lại gằn giọng nói, chỉ là đùa, sau đó ném kịch bản vào mặt lão ta. Anh tức giận mắng, ai cho anh quyền lợi có thể tùy tiện đùa giỡn những chuyện thế này. Anh đanh thép nói, bây giờ tôi ra lệnh cho anh sửa lại kịch bản này, cô ta tát Kiều An Hảo bao nhiêu cái thì tôi muốn tát trả lại gấp 10 lần, anh có sửa hay không? Lão đạo diễn lập tức cúi đầu đồng ý, sửa ngay bây giờ. Bên này Lâm Thi Ý mặt tái xanh chẳng còn giọt máu, kế hoạch không thành cô ta bèn lật bài chuồn, tôi không diễn nữa, anh đây đâu để cô ta thoát dễ dàng như vậy. Không diễn thật đúng lúc, nếu Kiều nói dừng quay thì bộ phim này dừng quay 3 tháng cũng được. Trợ lý lên tiếng gọi Lục tiên sinh. Nữ đồng nghiệp áo vàng thản thốt nói, như thế thì tổn thất lớn lắm. An Hảo quay sang nói với Triệu Manh, có cần làm quá lên như thế không? Anh đá xoáy nói, nếu bạn trai của Lâm tiểu thư có nhiều tiền để đầu tư mấy trăm triệu như thế thì dừng mấy tháng cũng không thành vấn đề phải không? Nếu như Lâm tiểu thư thật sự muốn quyết định mọi chuyện thì cũng được thôi, tôi sẽ rút lại tài chính để bạn trai của cô đầu tư 100%. Lúc đó cô muốn sửa kịch bản như thế nào cũng được. An Hảo bước đến gọi tên anh, Lục Cẩn Niên thôi đi. Anh quay lại hỏi, thế nào? Không muốn anh giúp em hả giận à? Cô bối rối ngập ngừng nói, nhưng mà, đừng trẻ con như vậy. Ánh mắt anh dịu dàng nhìn cô và khẽ nói, anh không ngại cùng trẻ con với em, huống hồ, lão bà chỉ có một, anh không che chở cho em, thì che chở cho ai? Anh quay sang nói với đám người kia, tôi tưởng rằng lúc quay bộ phim Khuynh Thành thì Quang, thì Lâm tiểu thư đã rút ra bài học rồi, nhưng không ngờ Lâm tiểu thư lại càng ngày càng sai lầm, về điểm này thì tôi thật bội phục Lâm tiểu thư. Anh ra hiệu nói với An Hảo, thay trang phục rồi về thôi. Chợt nhớ ra gì đó anh ngoái đầu lại nói, phải rồi Lâm tiểu thư, nếu như bạn trai của cô vì chuyện ngày hôm nay mà rút đầu tư và chia tay với cô, thì cô cứ yên tâm, tôi sẽ bỏ tiền để cho cô tiếp tục diễn nữ số 2. Trước khi đi anh không quên để lại lời đe dọa, không phải là tôi có lòng tốt, mà tôi chỉ muốn xem bộ dáng cô ganh ghét với Kiều An Hảo, nhưng lại không làm gì được cô ấy mà thôi. Lời nói tuy đơn giản, nhưng như sét đánh ngang tai Lâm Thi Ý. Cả hai bước ra đến cửa, Lục Cẩn Niên căn dặn An Hảo, em chờ ở đây để anh đi lấy xe. Mấy nữ đồng nghiệp nhân cơ hội chạy đến hỏi chuyện. Chị An Hảo, Lục tiên sinh thật sự là bạn trai của chị à? Anh bỗng khựng lại khi nghe cô phủ nhận với bọn họ. Không phải. Ánh mắt anh thoáng chút sững sờ quay lại. An Hảo ngại ngùng nói với bọn họ sự thật. Lục Cẩn Niên không phải là bạn trai của tôi, anh ấy là chồng của tôi. Bỗng chốc trong lòng anh trở nên xao xuyến khi nghe cô nói với đồng nghiệp kia, Lục Cẩn Niên không phải là bạn trai của tôi, anh ấy là chồng của tôi. Anh đỏ mặt rời đi. Lúc này Lâm Thi Ý mở cửa bước ra, cô ta chẳng biết tốt xấu chạy đến gọi An Hảo, Kiều An Hảo. An Hảo chán ghét nói, Lâm Thi Ý cô còn muốn như thế nào nữa, chẳng lẽ cô cảm thấy lúc nãy vẫn chưa đủ xấu hổ? Cô ta nghiêm túc nói, cô yên tâm, tôi không định cãi nhau với cô, tôi chỉ muốn nói cho cô biết, Lục Cẩn Niên người vừa giúp cô hả giận, người mà cô gọi là chồng của cô tưởng rằng anh ta thật sự một lòng một dạ với cô, không hề thay đổi hay sao? Chợt An Hảo sững sờ nghe những lời cô ta vừa nói. Lâm Thi Ý chẳng biết có ý tốt hay không, nhưng cô ta biết được một sự việc kể lại. Tôi nói cho cô biết, 12 giờ đêm qua tôi nhìn thấy Lục Cẩn Niên và một cô gái nước ngoài ở khách sạn 4 mùa. Họ vào một căn phòng trong khách sạn rất lâu rồi mới đi ra. Cô thật sự nghĩ rằng cô sẽ giữ được một nam nhân như vậy hay sao? Bàn tay An Hảo khẽ nắm chặt vào nhau. Giọng Lâm Thi Ý cứ đều nói, cô và anh ta kết hôn nhưng ngay cả nhẫn cưới mà anh ta cũng không mua cho cô. Tối đến chồng của cô không ở bên cạnh cô, mà lại ở với cô gái khác. Kiều An Hảo nếu như không có Lục Cẩn Niên thì cô đáng là gì? An Hảo trầm mặc hỏi, nói xong chưa? Nếu như nói xong rồi thì mời cô rời đi. Lâm Thi Ý thấy thái độ này của cô đành quay lưng đi. Cô không tin, thế thì hãy tự mình đi mà xem. Khách sạn 4 mùa phòng 1002, Lục Cẩn Niên lái xe đến. Sau sự việc khi nãy sắc mặt An Hảo rơi vào suy tư buồn bã. Anh thấy vậy liền cố tình nhắc nhở, sao vậy, lên xe đi chứ? Cô ngồi trong xe khẽ gọi, Lục Cẩn Niên. Anh không biết cô định nói gì mà đáp, hử. Cô đánh ánh mắt dò xét qua anh, trong đầu nghĩ, đúng là đêm hôm qua anh ấy về rất muộn. Cô nhìn ra ngoài cửa sổ lòng tràn mối nghi ngờ, có phải anh vẫn còn quan hệ với cô gái nước ngoài kia không? Cô đành chuyển sang chuyện khác, không có gì, em cảm thấy hình như lúc nãy chúng ta hơi quá đáng. Anh ân cần nói, vì em thì dù có quá đáng hơn nữa cũng không sao cả. An Hảo thoáng chốc đỏ mặt nhìn anh, cô xúc động đến rơi lệ. Những lời yêu thương lãng mạn nhất trên thế giới này chính là, anh yêu em, anh thích em, anh muốn vĩnh viễn ở bên cạnh em. Lục Cẩn Niên không nói những lời nói đó, vì em thì dù có quá đáng hơn nữa cũng không sao cả. Có lẽ những câu nói này chính là những câu nói ấm áp nhất, tuyệt vời nhất mà Kiều An Hảo được nghe, một lời đường mật không có chút nào như là một lời đường mật. Kiều An Hảo nhìn căn phòng 1002 trước mặt,
Cô cúi mặt xuống tự nhắc nhở mình, Lâm Thi Ý muốn làm cho mình đau khổ. Mình không nên trúng kế của cô ta, dù Lục Cẩn Niên có ở trong này hay không, thì mình cũng muốn có một câu trả lời. Ngón tay cô run rẩy giơ lên bấm chuông cửa phòng, một lúc sau có người ra mở cửa, hai người bốn mắt nhìn nhau, Lục Cẩn Niên kinh ngạc nhìn Kiều An Hảo ngoài cửa. Kiều An Hảo đau lòng nhìn anh, lúc này giọng một người phụ nữ trong phòng vang lên, "Nhan, ai ở ngoài thế?" Nhìn thấy người phụ nữ xa lạ bước ra từ trong phòng Lục Cẩn Niên, Kiều An Hảo cuối cùng cũng không thể tự thôi miên mình được nữa, thật sự là cô ta. Chẳng lẽ cô ta vẫn chưa hết hy vọng, cho nên vượt ngàn dặm xa xôi đến đây để gặp Cẩn Niên? Lục Cẩn Niên khẽ gọi cô, "Kiều Kiều." Kiều An Hảo nắm lấy Lục Cẩn Niên kéo đi, "Lục Cẩn Niên, tại sao anh lại tới đây? Em ở nhà một mình nên không dám ngủ." Lục Cẩn Niên thấy cô hiểu lầm thì giải thích, "Kiều Kiều, em hãy nghe anh nói, anh và Lucy không như em nghĩ đâu." Kiều An Hảo không dám nghe anh nói tiếp nữa liền ôm chặt lấy anh, "Cẩn Niên, em mệt quá, chúng ta về nhà đi." Lục Cẩn Niên kỳ lạ nhìn cô, nếu gặp phải chuyện như thế này thì bình thường các cô gái khác sẽ khóc, sẽ giận, sẽ mắng chửi chứ. Phản ứng của cô ấy quá khác người, thấy anh không trả lời, Kiều An Hảo liền ôm chặt lấy cổ anh, về nhà, Lục Cẩn Niên, chúng ta về nhà đi." Người phụ nữ kia gọi anh lần nữa, "Nhan." Lục Cẩn Niên quay đầu lại nhìn cô ta nói, "Sorry." Rồi anh ôm chặt lấy Kiều An Hảo nói, "Kiều Kiều, em ôm chặt quá làm anh không thở nổi." Kiều An Hảo bỏ Lục Cẩn Niên ra nhíu mày nói, "Lục Cẩn Niên, anh đi khởi động xe đi, em sẽ tới ngay." Nói xong cô liền quay người đi. Lục Cẩn Niên khó hiểu nhìn Kiều An Hảo chạy đi, đột nhiên có tiếng gõ cửa vang lên, người phụ tóc vàng kia mở cửa ra ngạc nhiên nhìn Kiều An Hảo. Kiều An Hảo giận dữ lên tiếng khẳng định chủ quyền của mình với người phụ nữ tóc vàng kia, "Tôi cho cô biết, dù cô và Cẩn Niên có quan hệ gì ở nước Mỹ, nhưng bây giờ cô và anh ấy nhất định phải kết thúc, bởi vì tôi là vợ của anh ấy." Lục Cẩn Niên cả người cứng đờ không dám tin nhìn cảnh tượng trước mặt. Kiều An Hảo lục lọi thứ gì trong túi mà không biết Lục Cẩn Niên đứng ngay đằng sau nghe thấy hết những câu cô nói. Một lúc sau cô giơ tấm sổ chứng nhận kết hôn lên đắc ý nói, "Cô nhìn đi, cô có biết đây là gì không? Giấy chứng nhận kết hôn của nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa." Người phụ nữ tóc vàng kia ngơ ngác không hiểu chuyện gì nhìn Kiều An Hảo. Kiều An Hảo giận dữ nói tiếp, "Lục Cẩn Niên là chồng của tôi, quan hệ vợ chồng của chúng tôi được luật pháp Trung Quốc bảo vệ, ngươi sẽ sống đến đầu bạc răng long với anh ấy, sẽ cùng anh ấy chăm sóc những đứa con, đó là tôi chứ không phải là cô, cho nên tôi hy vọng cô không nên tiếp tục đeo bám anh ấy, tương lai của anh ấy chắc chắn sẽ không có cô. Tôi cũng không cho phép tương lai của anh ấy có cô." Lục Cẩn Niên nhìn chằm chằm cô, hạnh phúc đến quá bất ngờ, khiến anh cảm thấy không chân thực. Chiếc xe lao nhanh trên đường phố, Kiều An Hảo như một đứa trẻ làm sai cúi thấp mặt xuống, Lục Cẩn Niên mỉm cười hạnh phúc nhìn cô. Lúc này không phải là Lục Cẩn Niên không thể giải thích với cô ấy, chỉ là hắn muốn được nhìn thêm bộ dáng bất an của Kiều An Hảo, nói như thế nào đây? Như thế sẽ làm trong lòng hắn trở nên ấm áp, ngọt ngào, có cảm giác được yêu, cho nên, thật ra thì trong lòng của em là rất quan tâm đến anh, có phải không? Kiều An Hảo mày cứ nhíu chặt. Cô nhìn ra ngoài cửa sổ xe, lúc nãy khi gõ cửa phòng 1002 thì mình có giả thiết, nếu như mở cửa ra nhìn thấy Lục Cẩn Niên thì mình sẽ làm thế nào? Tát anh ấy một cái thật mạnh, rồi ngang nhiên đòi ly hôn, nhưng ngay đến khi nhìn thấy anh ấy thì mình mới phát hiện ra rằng mình không thể nói lời ly hôn với anh ấy. Mặc dù trong lòng mình biết rằng việc này sẽ cắm sâu và mọc rễ vào trong đáy lòng mình, cho đến khi tính mạng của mình đi đến cuối, nhưng mình cam nguyện nuôi dưỡng nó, cũng không thể nói lời ly hôn với anh ấy. Kiều An Hảo quay sang nhìn Lục Cẩn Niên ngồi bên cạnh rồi nhắm chặt mắt lại, cho nên mình đành phải lựa chọn phương pháp yếu mềm nhất, không khóc, không giận dữ, giả vờ không hề biết gì cả, giả vờ như chưa hề xảy ra bất kỳ chuyện gì. Hai người mở cửa bước vào nhà, Kiều An Hảo không may làm rơi giấy chứng nhận kết hôn xuống đất, Lục Cẩn Niên thấy vậy thì nhặt lên giúp cô. "Kiều Kiều, giấy chứng nhận kết hôn của em." Kiều An Hảo giật nảy mình sắc mặt tái nhợt quay đầu lại hét lên, "Để làm gì? Anh muốn giấy chứng nhận kết hôn để làm gì? Anh muốn ly hôn, anh muốn ly hôn à?" Lục Cẩn Niên không ngờ cô phản ứng mạnh như vậy, khóe miệng giật giật, "Không, đây là giấy." Kiều An Hảo giật lại cuốn sổ chứng nhận kết hôn trong tay Lục Cẩn Niên, giận dữ mắng anh một trận, "Đồ ăn trộm." "Lục Cẩn Niên, anh quá đáng quá đấy." Lục Cẩn Niên bất lực nhìn Kiều An Hảo nói, "Rõ ràng vừa nãy em." Kiều An Hảo không muốn nghe anh nói, liền cắn răng nhét giấy chứng nhận kết hôn vào miệng ăn. Lục Cẩn Niên hốt hoảng sợ hãi vội ngăn cô lại, "Này, em làm gì thế hả? Mau nôn ra đi." Kiều An Hảo cứng đầu không nghe lời anh. "Lục Cẩn Niên, anh đã nói kết hôn sẽ không ly hôn, bây giờ em ăn giấy chứng nhận kết hôn, là anh không thể ly hôn được nữa." Lục Cẩn Niên vội ôm chặt lấy người cô. Kiều An Hảo đau lòng bật khóc, "Không có giấy chứng nhận kết hôn là sẽ không ly hôn được có phải không?" Lục Cẩn Niên không dám tin nhìn cô. Kiều An Hảo quay đầu lại, mặt đầy nước mắt hỏi anh, "Có phải không?" Lục Cẩn Niên xoay người cô lại dịu dàng nói, "Không ly hôn." Anh ôm chặt lấy cô vào lòng trấn an cô, "Anh sẽ không ly hôn, cả đời không ly hôn." Kiều An Hảo ôm chặt lấy anh bật khóc nức nở, "Hu hu, có thật không?" Lục Cẩn Niên nghiêm túc trả lời, "Thật." Kiều An Hảo hét to lên chút những ấm ức trong lòng ra. Trong ngôi nhà sang trọng, trong phòng ngủ,
Lục Cẩn Niên ngồi đầu giường nhỏ giọng giải thích cho Kiều An Hảo. Kiều Kiều, thật ra thì Lucy là vợ của một người bạn là đạo diễn nước Mỹ của anh. Quan hệ của anh và cô ấy không như em tưởng tượng đâu. Hơn nữa lúc nãy chồng của cô ấy cũng ở trong phòng, chỉ là em không gặp mà thôi. Anh dịu dàng xoa đầu cô. Kiều An Hảo sửng sốt ngồi bật dậy. À? Cô ôm lấy mặt mình hỏi lại anh, chồng của cô ấy ở trong phòng. Lục Cẩn Niên mỉm cười một tiếng. Kiều An Hảo suy sụp không biết giấu mặt đi đâu. Vừa nãy em lại nói với cô ấy, xấu hổ quá, tại sao anh không nói sớm cho em biết? Lục Cẩn Niên thở dài một tiếng, chỉ là một chút chuyện cá nhân mà thôi. Kiều An Hảo mất mặt đành tự an ủi mình, khoan đã, chưa chắn bọn họ đã hiểu em nói gì, nhất định là bọn họ không hiểu em nói gì. Lục Cẩn Niên dội cho cô một gáo nước lạnh. Thật ra thì cũng hiểu một chút. Anh nhìn vào mắt cô trêu chọc. Kiều Kiều, giấy chứng nhận kết hôn có ngon không? Kiều An Hảo ghé sát mặt anh nói, lại đây, em sẽ nói cho anh. Rồi cô hôn lên môi anh một cái. Lục Cẩn Niên trợn tròn mắt, trong miệng anh là những mảnh vụn giấy chứng nhận kết hôn. Kiều An Hảo cười vui vẻ hỏi lại anh, Lục tiên sinh, giấy chứng nhận kết hôn có ngon không? Thấy Lục Cẩn Niên im lặng không có phản ứng gì, Kiều An Hảo hốt hoảng vội nói, Lục Cẩn Niên, anh đừng thật sự nuốt vào, mau nhả ra đi. Lục Cẩn Niên cúi người xuống hôn lên môi cô, anh đẩy cô xuống giường. Kiều An Hảo nhìn anh, rồi cô vòng tay qua cổ anh hôn một nụ hôn sâu. Một lúc lâu sau Kiều An Hảo cả người nằm trong lòng Lục Cẩn Niên ngủ say. Lục Cẩn Niên chưa buồn ngủ, anh mở to mắt nhìn trần nhà, thật không thể tin được, chỉ cách có 5 tháng thôi, mà thậm chí có một ngày mình lại có cảm giác an bình vô cùng như thế này, phảng phất như 5 tháng đó chỉ là một cơn ác mộng, quá khứ tràn đầy hắc ám đó. Cả ngày cả đêm không chợp mắt, quả thực là đã hành hạ mình đến phát điên, bây giờ hồi tưởng lại thì tưởng chừng như đã trải qua mấy cuộc đời. Lục Cẩn Niên nhìn Kiều An Hảo ngủ say ngồi bên cạnh, thì ra, người mà mình yêu lại có lực lượng mạnh mẽ đến như vậy, có thể đẩy mình vào địa ngục, cũng có thể đưa mình tới nhân gian. Anh ôm chặt lấy cô vào lòng, có thể chém một nhát làm mình mất mạng, cũng có thể làm mình khởi tử hồi sinh. Nếu như 13 năm yêu trong đau khổ kia có thể đổi lấy nửa quãng đời còn lại tay trong tay, là mình đã mãn nguyện lắm rồi. Sáng hôm sau, Lục Cẩn Niên ăn mặc chỉnh tề cầm tập hồ sơ đứng dậy nói, có một cuộc điện thoại từ nước Mỹ tới thông báo hội nghị khẩn cấp. Kiều An Hảo tay bê một khay thức ăn sáng ngạc nhiên nhìn anh lại đi công tác à? Rồi cô tiễn anh ra ngoài cửa. Lục Cẩn Niên quay đầu lại nhìn cô nói, anh đi nhanh thôi, khoảng thứ 5 tuần này là anh về. Kiều An Hảo đứng im nhìn chiếc xe đi xa. Đúng lúc này Lucy đến tìm Kiều An Hảo. Hello, cô ta mỉm cười nói tiếng Trung, xin chào. Cô còn nhớ tôi chứ? Cô chính là vợ của Lục Cẩn Niên phải không? Kiều An Hảo xấu hổ hai má đỏ bừng. Cô vội cúi đầu xin lỗi, tôi vô cùng xin lỗi cô vì chuyện tối hôm qua. Lucy bật cười một tiếng, không sao. Tôi có một vài chuyện muốn nói với cô, chúng ta có thể vào nhà không? Kiều An Hảo bê một cốc cà phê lên để trên bàn. Lucy đưa cho Kiều An Hảo một tấm danh thiếp, đây là danh thiếp của tôi. Kiều An Hảo ngạc nhiên nhìn tấm danh thiếp, bác sĩ tâm lý, rồi cô ngẩng đầu lên nhìn Lucy, cô là? Lucy mỉm cười nói, tôi cũng đã biết các chuyện về cô, đơn giản mà nói thì, Niên là bệnh nhân của tôi. Kiều An Hảo kinh ngạc nhìn chằm chằm cô ta. Lucy thở dài nói tiếp, tôi vô cùng xin lỗi vì đã làm cô hiểu lầm, nhưng thật sự là Niên tìm tôi chỉ là quan hệ công việc mà thôi. Kiều An Hảo nhíu mày hỏi, Lục Cẩn Niên, anh ấy cần bác sĩ tâm lý? Lucy nhìn Kiều An Hảo nói, thật ra thì đây là bí mật cá nhân của Niên. Tôi cũng đã hứa sẽ giữ bí mật cho anh ấy, nhưng mà Trung Quốc của các cô có câu, cái gì chuông? Kiều An Hảo vội đáp, muốn cởi chuông thì cần phải tìm người buộc chuông. Lucy mỉm cười, đúng thế, tôi nghĩ nếu như cô biết những chuyện này thì sẽ tốt hơn cho anh ta. Kiều An Hảo im lặng nghe cô ta nói. Lucy nhớ lại chuyện xưa rồi bắt đầu kể cho Kiều An Hảo nghe. Tôi quen biết Niên từ 5 tháng trước, lúc ấy anh ta uống rất nhiều rượu, ý thức cũng mơ hồ. Chồng của tôi quen biết anh ta nên đưa anh ta về nhà. Sau khi tỉnh rượu thì anh ta muốn rời đi nhưng chồng của tôi cố ý giữ lại. Cuối cùng thì anh ta cũng đồng ý. Một tuần sau tôi phát hiện anh ta có chút khác thường. Ngày nào 3 giờ sáng phòng của anh ta cũng sáng đèn, cửa cũng không đóng. Trong phòng đầy khói thuốc lá, điều đó cho thấy anh ta không ngủ suốt cả đêm. Anh ta rất anh tuấn, mặc dù rất ít nói, nhưng chồng của tôi nói tính cách của anh ta như thế cho nên tôi cũng không suy nghĩ nhiều. Cho đến một ngày, Lucy nhớ lại cảnh tượng hôm đó khi cô ta từ ngoài đi về thì thấy Lục Cẩn Niên nằm bất tỉnh dưới đất, cổ tay của anh còn chảy máu không ngừng. Kiều An Hảo không dám tin, giọng nói run run. Tự sát? Lục Cẩn Niên từng tự sát? Lucy sắc mặt trầm trọng. Tại sao anh ấy lại muốn tự sát? Đó cũng là chuyện tôi muốn làm rõ. Trên đường tới bệnh viện cấp cứu thì anh ta luôn nói 2 chữ, Kiều Kiều. Lucy cúi mặt xuống, tâm trạng nặng nề. Cũng may phát hiện sớm, cứu chữa kịp thời nên không lưu lại di chứng. Chỉ là... Kiều An Hảo thấp thỏm lo lắng hỏi, chỉ là sao? Lucy ánh mắt lo lắng nói. Sau khi anh ta tỉnh dậy thì lại càng thêm trầm mặc, luôn luôn nhìn về một hướng rồi ngẩn người. Quãng thời gian dài nhất là anh ta không mở miệng nói chuyện suốt 1 tuần. Anh ta cũng không ăn gì cả, phải truyền dung dịch dinh dưỡng. Nếu điều dưỡng có việc ra ngoài, bình dung dịch hết anh ta cũng không gọi, để máu chảy ngược ra ngoài. Lúc ấy tôi biết anh ta đã mắc chứng trầm cảm nghiêm trọng.
Tất nhiên chứng trầm cảm nặng như thế này sẽ không chỉ vì một lần đả kích trầm trọng mà mắc phải, mà còn phụ thuộc vào hoàn cảnh sống từ bé của anh ta. Cũng có thể là một tín niệm nào đó của anh ta bị sụp đổ, cho nên người đó cũng sụp đổ theo. Chứng trầm cảm nặng hay dẫn tới những ý nghĩ tự hủy hoại bản thân mình. Tôi thử dùng phương thức để trao đổi với anh ta nhưng đều vô dụng. Sau đó tôi lại nghĩ tới tên của cô. Lúc đầu khi nhắc tới tên của cô với anh ta thì anh ta nổi điên lên, đập phá tất cả mọi thứ trong phòng. Lucy cầm tách cà phê lên uống một ngụm nhỏ. Về sau, tôi bắt buộc phải dùng thuốc để làm anh ta bình tĩnh trở lại. Rồi ngày nào cũng ở cùng với anh ta, cố gắng trò chuyện với anh ta. Chồng của tôi cũng nghỉ việc để hỗ trợ tôi. Lucy đặt tách cà phê xuống bàn nói tiếp. Chúng tôi mất rất nhiều công sức mới có thể làm anh ta khá hơn. Đối với tôi thì quãng thời gian đó là một hồi khiếu chiến, đối với anh ta thì là một giấc mộng. Mặc dù bệnh tình của anh ta đã chuyển biến tốt đẹp, nhưng không có nghĩa là anh ta không làm sao cả. Ban ngày anh ta có vẻ rất bình thường, nhưng đến tối là lại mất ngủ cả đêm. Chúng tôi đưa anh ta đi gặp bác sĩ và chuyên gia tâm lý, dùng rất nhiều cách nhưng đều vô dụng, dù có ngủ thì cũng là nhờ thuốc. Lucy nhìn thẳng vào mắt Kiều An Hảo, từ những đêm không ngủ đó tôi mới biết được chuyện về cô. Anh ta rất cố gắng quên đi cô, nhưng anh lại yêu cô như vậy. Chính cô đã biến anh ta thành một kẻ điên tuyệt vọng. Kiều An Hảo đau đến nghẹt họng, nước mắt lăn dài trên má. Lucy nhìn chằm chằm cô kể tiếp, tôi tạm dừng công việc của văn phòng của mình để ở cạnh anh ta suốt 2 tháng, để làm anh ta tiếp nhận sự thật rằng cô chỉ quá khứ. Tôi tưởng rằng anh ta sẽ thoát khỏi nỗi ám ảnh đó nhưng cô lại xuất hiện. Lucy ánh mắt sắc bén nhìn Kiều An Hảo. Kiều, tôi không thể hiểu nổi cô, rõ ràng lúc đầu cô từ chối anh ta, tại sao về sau cô lại đi tìm anh ta? Kiều An Hảo bật khóc nức nở, những giọt nước mắt của cô rơi xuống cốc cà phê, giọng cô run run. Cái gì? Tôi chưa bao giờ từ chối anh ấy. Lucy mặt tối sầm lại chất vấn cô. Anh ta thổ lộ tình cảm thì cô nói anh ta không xứng, lời nói tuyệt tình như vậy mà cô còn nói là không từ chối. Kiều An Hảo nhỏ giọng giải thích. Tôi không hề nói. Lucy cau mày lại, nếu như không phải do cô từ chối, thì tại sao anh ta lại thất vọng sống không bằng chết như vậy? Cô phải biết rằng quên đi tình cảm đối với một người không phải là chuyện dễ dàng. Tôi cổ vũ anh ta đi làm việc, cho nên anh ta mới dần dần không còn đau khổ vì cô nữa. Mặc dù có những lúc anh ta sẽ ngẩn người nhìn chằm ảnh của cô, hoặc là đứng cô độc một mình nhìn về một phía, nhưng ít nhất thì anh ta đã sống giống như một người bình thường, mặc dù hút nhiều thuốc hơn, ít nói đi và tính cách càng ngày càng quái gở. Hơn 1 tháng trời anh ta không quay lại chỗ tôi để chữa trị, lúc ấy tôi rất cao hứng, cho đến khi cô đuổi theo đến sân bay, tôi thấy cô cố gắng níu kéo như vậy, có lẽ là cô đã hối hận, nhưng mà anh ta đã không còn can đảm để tiếp cận với cô. Sau đó không biết lại xảy ra chuyện gì, tóm lại là cuối cùng thì anh ta vẫn thỏa hiệp. Anh ta làm cho bản thân mình lại lâm vào tâm trạng lo lắng bất an, cho nên tôi tới tìm cô. Kiều, rốt cuộc thì cô đối đãi như thế nào với tình cảm của Niên? Ánh mắt Lucy sắc bén lạnh lùng nhìn Kiều An Hảo. Nếu như cô yêu anh ta thì tại sao lại muốn tổn thương anh ta? Nếu như cô không yêu anh ta thì tại sao lại không ngừng đeo bám anh ta? Cô không nên trêu chọc tình cảm của anh ta như vậy. Huống hồ Niên yêu cô rất sâu đậm. Kiều An Hảo kích động đứng bật dậy. Tôi không hề trêu chọc anh ấy. Cô bật khóc nức nở. Tôi yêu anh ấy. Tôi yêu Lục Cẩn Niên. Tôi yêu anh ấy suốt 13 năm rồi. Lucy nghe vậy thì kinh ngạc không thôi. Không có khả năng. Chuyện như thế không thể lừa được một chuyên gia tâm lý. Anh ta không kể cụ thể, nhưng từ lời nói của anh ta thì tôi vẫn nhận ra được. Lúc đầu anh ta chờ cô rất lâu, thổ lộ tình cảm với cô, nhưng lại bị cô từ chối. Cả người Kiều An Hảo cứng ngắc, mày nhíu chặt nhìn chằm chằm cô ta. Lucy đưa cho Hứa An Hảo một chiếc điện thoại. Chúng tôi tìm thấy chiếc điện thoại này khi Niên bắt tỉnh. Kiều An Hảo kinh ngạc nhìn chằm chằm chiếc điện thoại. Lucy kể tiếp cho Hứa An Hảo nghe. Niên không muốn dùng nó nữa, đến bây giờ nó vẫn chưa được mở lại. Kiều tiểu thư, cô biết trong này có những gì không? Cô ta đẩy chiếc điện thoại đến trước mặt Kiều An Hảo. Kiều An Hảo cầm chiếc điện thoại lên. Đây là điện thoại trước kia Lục Cẩn Niên dùng. Cô mở chiếc điện thoại lên nhìn danh bạ trong điện thoại. Hứa An Hảo kinh ngạc lắp bắp nói, tất cả đều là gọi cho tôi. Cô ngẩng mặt lên nhìn Lucy, anh ấy liên tục gọi cho tôi, nhưng mà điện thoại của tôi đã bị mất. Sau khi tôi ra viện thì có gọi điện cho anh ấy, nhưng đều nhận được thông báo là không nằm trong vùng phủ sóng. Lucy kinh ngạc nhìn cô. Bệnh viện? Kiều An Hảo bật khóc nức nở. Tôi ngã cầu thang, ngất xỉu 4 ngày, tôi không hề nhận cuộc gọi nào cả. Đây là... Lucy cũng phát giác ra được có chỗ không đúng. Thế, ngươi nhận được là ai? Kiều An Hảo bịt chặt miệng, nước mắt không khống chế được cứ chảy ra. Cô nhìn chằm chằm điện thoại trong tay mình. Người nhận. Kiều An Hảo, anh sẽ không tiếp tục tổn thương da mộc của em nữa, anh không cần chờ tôi sẽ không đi gặp anh. Lục Cẩn Niên nhắn lại cho cô. Kiều, anh yêu em 13 năm rồi. Kiều An Hảo nhắn lại, anh xứng sao? Lòng Kiều An Hảo đau thắt lại, mình không hề gửi những tin nhắn này. Trong đầu cô đột nhiên xuất hiện hình ảnh một người phụ nữ, Hàn Như Sơ, chỉ có thể là bà ta, chỉ bà ta mới làm được chuyện tàn nhẫn như thế này. Lúc này Kiều An Hảo chợt hiểu ra mọi chuyện, thì ra là thế. Thảo nào khi gặp lại mình thì thái độ của anh ấy lại như vậy.
Bây giờ mình đã hiểu rồi, đã hiểu hết rồi. Kiều An Hảo đau thắt tâm can, cô ngẩng mặt lên nhìn lên trời, ánh mắt đau lòng thê lương. Mình không nói những lời này, nhưng Lục Cẩn Niên lại nghĩ là mình nói. Cẩn Niên à, cô gái mà anh yêu say đắm lại nói những lời tàn nhẫn với anh như vậy. Khi con dao đó cắt lên cổ tay của anh thì trong đáy lòng của anh đều là tuyệt vọng phải không? Chỉ có những người đang yêu mới hiểu được câu nói anh xứng sao. Ba chữ đó tàn nhẫn đến thế nào. Kiều An Hảo mặc bộ lễ phục sang trọng trang điểm xinh đẹp, ánh mắt sắc lạnh bước vào bữa tiệc, mắt cô nheo lại. Hàn Như Sơ, nhìn Hàn Như Sơ cười vui vẻ trò chuyện cùng với mọi người trong bữa tiệc, Kiều An Hảo nắm chặt chiếc điện thoại của Lục Cẩn Niên trong tay. 4 tháng này, nếu như không phải hôm đó mình không cẩn thận làm vỡ con búp bê sứ kia, nếu như không phải tình yêu sâu đậm suốt 13 năm cho mình lòng can đảm và kiên trì, thì có lẽ mình và anh ấy vẫn sẽ hiểu lầm nhau. Kiều An Hảo cắn chặt răng nhìn dáng vẻ cao quý hạnh phúc của Hàn Như Sơ, nhưng đến bây giờ mình mới biết được, tất cả mọi hiểu lầm đó đều bắt nguồn từ một người. Hàn Như Sơ, bà lợi hại lắm, bà còn biết tôi là điểm yếu của Cẩn Niên trước cả tôi. Chính vì vậy bà dùng tôi để phá hủy hoàn toàn thế giới của anh ấy đã gửi cho mình mấy trăm tin nhắn trong suốt 4 ngày mình hôn mê. Hàn Như Sơ, bà lấy trộm điện thoại của tôi. Nhìn Lục Cẩn Niên thống khổ, tự ti gửi những tin nhắn đó cho bà, thì bà rất đắc ý có phải không? Thì ra người mà mình yêu vô cùng, không phải đi trong tiếc nuối, mà là đi trong lúc tâm như cho tàn. Thì ra trong suốt 4 tháng mình miệt mài tìm kiếm, thì anh ấy đã sống như vậy, đau tận tâm can, sống không bằng chết. Trên thế giới không có thứ gì có thể tổn thương anh ấy, mình cũng không muốn tổn thương anh ấy. Nhưng bao năm qua mình chính là người tổn thương anh ấy nhiều nhất. Ánh mắt Kiều An Hảo sắc lạnh nhìn Hàn Như Sơ trong bữa tiệc. Hàn Như Sơ, trước kia bà mang đến cho anh ấy bao nhiêu đau khổ, thì bây giờ tôi sẽ khiến bà phải nếm trải ngần ấy đau khổ. Kiều An Hảo đi đến trước mặt Hàn Như Sơ nói, hứa bá mẫu, lần trước đã chúc mừng bá mẫu sinh nhật vui vẻ, nhưng cháu vẫn chưa chúc mừng bá mẫu năm mới vui vẻ. Cô gái bên cạnh nhìn Hàn Như Sơ hỏi, Hứa Thái Thái, đây là... Kiều An Hảo mỉm cười tự giới thiệu, xin chào, tên của tôi là Kiều An Hảo. Cô gái mặc váy hồng bỏ qua Hàn Như Sơ đi đến trước mặt Kiều An Hảo nói, Kiều An Hảo, tôi biết rồi, cô là nữ nhân vật chính số 2 của phim Khuynh Thành Thì Quang. Kiều An Hảo mỉm cười đáp, thì ra cô có xem phim của tôi. Hàn Như Sơ thấy vậy sắc mặt không được tốt lắm, cắt đứt cuộc trò chuyện của mấy người. Kiều Kiều, thẩm thẩm của cháu ở bên kia, cháu không sang đấy chào hỏi à? Kiều An Hảo mỉm cười vui vẻ đáp, cảm ơn bá mẫu đã nhắc nhở, cháu vừa mới nói chuyện với thẩm thẩm xong. Mặt cô tối lại, à, phải rồi, cháu còn một chuyện nói với bá mẫu. Chuyện cháu bị ngã từ cầu thang nhà bá mẫu đêm thất tịch năm ngoái, không biết anh Gia Mộc có nói chuyện này với bá mẫu không? Hàn Như Sơ chột dạ mày nhíu lại, cháu đang nói linh tinh gì đấy? Kiều An Hảo giả bộ vô tội che miệng nói, à bởi vì lúc ấy cháu và anh Gia Mộc nghe thấy bá mẫu và quản gia tính kế đẩy cháu xuống cầu thang, nên anh Gia Mộc rất tức giận. Cả người Hàn Như Sơ run lên. Kiều An Hảo vẫn tiếp tục nói, đêm đó anh ấy cãi nhau với bá mẫu rất to, cho nên cháu lo lắng bá mẫu và anh ấy bất hòa với nhau. Mọi người xung quanh thấy bên này ồn ào thì nhìn sang, nghe thấy Kiều An Hảo nói vậy thì nhỏ giọng xì xào. Chuyện gì thế? Hình như Hàn Như Sơ đẩy Kiều An Hảo xuống cầu thang. Hàn Như Sơ và Hứa Gia Mộc bất hòa? Đúng thế. Nghe nói lâu lắm rồi Hứa gia thiếu gia không về nhà, không ngờ đồn cãi lại là thật. Nghe thấy mọi người đang bàn tán chê cười mình, Hàn Như Sơ giận dữ hét lên, Kiều An Hảo, cô đừng có nói linh tinh, đừng để tôi gọi bảo an tống cổ cô ra ngoài. Kiều An Hảo giả bộ đau đầu, á, xin lỗi Hứa bá mẫu, có lẽ là do lần đó bị ngã quá nặng, hôn mê trong viện 4 ngày mới tỉnh, cho nên bây giờ thỉnh thoảng đầu của cháu lại bị đau. May mà lúc ấy anh Gia Mộc không ngủ không nghỉ chăm sóc cho cháu, nên cháu mới giữ được tính mạng. Rồi cô quay lưng lại nhìn xung quanh tìm kiếm, anh Gia Mộc ở đâu? Cháu muốn tới cảm ơn anh ấy. Hàn Như Sơ hốt hoảng vội kéo cô lại, cô không được đi gặp Gia Mộc. Kiều An Hảo kêu thất thanh một tiếng, ui ra, rồi ngã xuống đất. Hứa Gia Mộc kinh ngạc nhìn sang, Kiều An Hảo ngồi dưới đất tỏ ra đáng thương nhìn Hàn Như Sơ, Hứa bá mẫu, cháu đã sai gì sao? Tại sao đột nhiên bá mẫu lại đánh cháu? Hàn Như Sơ hốt hoảng vội thanh minh, ta không. Mọi người xung quanh túm tụm lại chất vấn bà ta, tại sao tự dưng lại đẩy cô ấy? Hàn Như Sơ kích động hét lên, tôi không hề đẩy cô ta. Hứa Gia Mộc chạy nhanh đến, Kiều Kiều. Hàn Như Sơ thấy Hứa Gia Mộc chạy đến thì vội giải thích, Gia Mộc, mẹ không đánh cô ta nói nhăng nói cuội, tiểu tiện nhân này. Kiều An Hảo tỏ ra đáng thương yếu đuối, anh Gia Mộc. Hứa Gia Mộc quay đầu lại giận dữ nhìn bà ta, mẹ làm thế vẫn chưa thấy đủ à? Mẹ không cảm thấy mất thể diện hay sao? Rốt cuộc thì An Hảo đã làm gì khiến mẹ không vừa lòng, mà mẹ lại luôn nhằm vào cô ấy như vậy? Hứa Gia Mộc đứng trước mặt mọi người chất vấn Hàn Như Sơ. Kiều An Hảo ngồi dưới đất ánh mắt lạnh lùng, Lục Cẩn Niên, chuyện thu mua Hứa thị. Hứa Gia Mộc với anh lật mặt, tuy rằng anh không nói gì, nhưng thực ra trong lòng anh rất để ý người em Hứa Gia Mộc này phải không? Cho nên di chúc phân chia tài sản, người thu lợi của Hứa thị là Hứa Gia Mộc. Anh thật sự vẫn muốn có phần tình thân đó, phải không? Lúc đó rõ ràng anh biết là tôi với Hứa Gia Mộc đều vứt bỏ anh, nhưng anh vẫn lưu lại những gì tốt đẹp cho chúng tôi. Lục Cẩn Niên, anh phải biết, anh cứ thoải mái như thế làm tôi rất xấu hổ. Kiều An Hảo nắm chặt bàn tay lại,
Cô ngẩng mặt lên nhìn đám người đang chỉ trỏ chất vấn cười nhạo Hàn Như Sơ. Anh vì tôi làm nhiều chuyện như thế, hiện giờ tới lượt tôi làm lại một việc này cho anh, cảm giác ấm áp và hạnh phúc khi được người ta thầm lặng dâng hiến, tôi sẽ cho anh cảm nhận một lần. Cẩn Niên, chỉ cần anh muốn, chúng tôi cũng muốn. Kiều An Hảo đứng dậy nhìn Hứa Gia Mộc nhỏ giọng khuyên nhủ anh ta, anh Gia Mộc, em không sao, anh đừng có cãi nhau với bá mẫu nữa. Hứa Gia Mộc quay đầu lại áy náy nhìn cô, Kiều An Hảo mở chiếc ví nhỏ của mình ra. Thực ra, hôm nay em tới là có một chuyện muốn hỏi, hôm đó, lúc em tỉnh lại ở trong bệnh viện, anh nói điện thoại của em bị rơi ở nhà anh, cô đưa cho Hứa Gia Mộc một tờ danh sách nói, đây là ghi chép tin nhắn mà em in ra được. Hứa Gia Mộc nhận lấy tờ ghi chép đọc, Kiều An Hảo tiếp tục nói, anh biết đó, 4 ngày đó, em hôn mê nằm viện, điện thoại ở nhà anh có thể cho em biết là ai lấy danh nghĩa của em để gửi những tin này không? Hứa Gia Mộc chợt hiểu ra, tức giận quay đầu lại chất vấn Hàn Như Sơ. Mẹ biết anh ấy thích Kiều Kiều, đúng không? Hàn Như Sơ vẫn không cảm thấy mình sai, mở miệng mắng người. Gia Mộc, Lục Cẩn Niên là tiện chủng, bọn họ sao có thể ở bên nhau, con tiểu tiện nhân này. Cô ta có lỗi với con. Hứa Gia Mộc lòng đau thắt lại, thất vọng nhìn Hàn Như Sơ, là mẹ năm đó lấy Kiều Kiều làm mồi nhử tìm anh ấy, nên anh ấy mới đồng ý đóng giả làm con. Mẹ lúc nào cũng ngứa mắt anh ấy, biết là Kiều Kiều có hẹn với anh ấy, mẹ liền ra tay đẩy cô ấy ngã cầu thang, sau đó còn lấy điện thoại của cô ấy để nhắn tin cho anh phải không? Hàn Như Sơ giận dữ hét lên, tên tạp chủng đó không phải anh của con, hắn cướp công ty của con đó. Hứa Gia Mộc đau lòng gào lên, Lục Cẩn Niên là anh của con, anh ấy là người nhà họ Hứa, công ty đáng lý phải phân cho anh ấy một nửa. Năm đó người có lỗi với mẹ là cha, không phải anh. Vì sao mẹ lại đối phó với anh ấy sai ở đâu? Hàn Như Sơ thấy Hứa Gia Mộc to tiếng chất vấn mình như vậy, thì tức giận nhìn Kiều An Hảo. Kiều An Hảo được lắm, thứ vô liêm sỉ, cô muốn chia rẽ tình cảm mẹ con tôi. Thầm thầm của Kiều An Hảo chắn trước mặt bảo vệ cô, giận dữ nhìn Hàn Như Sơ, bà muốn làm gì? Lúc nào cũng chỉ biết bắt nạt người nhà tôi. Bà tưởng Kiều gia chúng tôi dễ chơi à? Kiều An Hảo cảm động nhìn người phụ nữ chắc trước mặt mình, thầm thầm quay đầu lại an ủi cô, chuyện vừa rồi chúng tôi đều thấy, hóa ra hôm đó Kiều Kiều ngã cầu thang là bà cố ý. Hàn Như Sơ, tôi nói cho bà biết, Kiều gia với Hứa gia giờ ân đoạn nghĩa tuyệt, về sau không bao giờ qua lại nữa. Kiều An Hảo nhìn Hàn Như Sơ lạnh lùng nói, Hứa bá mẫu à, thực ra bà đừng tưởng kẻ khác là ngu ngốc, lúc trước chẳng qua bà tưởng là Lục Cẩn Niên thích tôi nên mới, nhưng bà không hề biết rằng, lúc đi ngang qua bà ta, cô nói tiếp, chúng tôi thực chất đã kết hôn luôn rồi kìa. Bà từng tốn bao công sức muốn dùng tôi để làm anh ấy gục ngã, nhưng kết quả vẫn là thất bại thôi. Đi ra đến cửa, Kiều An Hảo nhìn Hứa Gia Mộc, anh qua đây, em có thứ này cho anh. Cô đưa cho Hứa Gia Mộc một phong bao giấy tờ, ở đây nhiều người không tiện lắm, chốc nữa anh hãy xem, anh đừng có tranh cãi gì với bá mẫu nữa, hôm nay chuyện ra nước này, đảm bảo cha anh sẽ trách bà ấy thôi. Bị mọi người cô lập mà còn mất đi cả anh nữa, em nghĩ với tư cách một người mẹ, bà ấy đã mất hết mọi thứ. Nói xong cô liền bỏ đi. Sau khi cô đi, Hứa Gia Mộc liền mở phong thư ra xem, ánh mắt anh ta chợt cơ rụt lại. Hứa Gia Mộc nắm chặt tờ giấy, nước mắt tuôn rơi. Thấy Hứa Gia Mộc đứng đó một lúc lâu, toàn thân run rẩy, Hàn Như Sơ đi đến lo lắng hỏi, Gia Mộc, con sao thế? Bà ta liền nhìn tờ giấy hiệp định phân phối tài sản trong tay Hứa Gia Mộc, tất cả tài sản của tôi sẽ được phân phối như sau, phần tài sản các công ty dưới quyền Hoàn Ảnh Truyền thông thuộc về Kiều An Hảo. 2. Tất cả cổ phần dưới danh nghĩa của Hứa Thị tập đoàn thuộc về Hứa Gia Mộc. Bản di chúc trên là tự nguyện, không có bất kỳ một bên thứ ba nào có thể can thiệp tới quyền thừa kế của người thừa kế. Người nắm tài sản ký tên Lục Cẩn Niên. Đọc được tờ hiệp định tài sản này, Hàn Như Sơ nhìn Hứa Gia Mộc khóc thương tâm như vậy thì đau lòng, là lỗi của mẹ thật sự sai rồi, con hãy tha thứ cho mẹ đi. Gia Mộc. Hứa Gia Mộc lau nước mắt trên mặt lạnh lùng nói, mẹ tự chăm sóc mình cho thật tốt đi, từ nay về sau con sẽ không về Hứa gia nữa. Hàn Như Sơ đau lòng bật khóc, chạy theo cầu xin Hứa Gia Mộc, đừng vậy mà, Gia Mộc, mẹ không thể không có con. Gia Mộc. Ở bên khác, Kiều An Hảo mệt mỏi bước ngoài, đột nhiên điện thoại trong ví cô kêu lên. Kiều An Hảo liền nhận máy, đầu dây bên kia vang lên giọng nói ấm áp của Lục Cẩn Niên. Kiều An Hảo ngạc nhiên, điện thoại của Lục Cẩn Niên, cô khẽ hỏi anh, bên đó xong việc chưa? Lục Cẩn Niên nới lỏng cà vạt ở cổ trả lời cô, vừa về khách sạn, sao em còn chưa nghỉ hả? Nghe những lời nói quan tâm dịu dàng của anh, lòng cô chợt nhói đau đến không thở nổi. Kiều An Hảo rưng rưng nước mắt, Lục Cẩn Niên, em nhớ anh. Lục Cẩn Niên sửng sốt, động tác kéo cà vạt của anh đột nhiên cứng đờ, lòng đầy áp hạnh phúc. Anh nhìn thành phố phồn hoa trước mặt mỉm cười khẽ nói, anh cũng rất nhớ em. Kiều An Hảo nói với Lục Cẩn Niên, em kể cho anh nghe chuyện này. Lúc trước, có một nam một nữ, bọn họ hẹn nhau vào một ngày, nói là cùng nhau ăn cơm. Lục Cẩn Niên im lặng nghe cô nói. Kiều An Hảo nói tiếp, hôm đó là một ngày lễ rất là đặc thù. Cô gái rất vui vẻ, một buổi sớm tỉnh dậy, lật tủ quần áo để tìm quần áo, cô ấy trang điểm thật tinh mỹ, một tạo hình rất xinh đẹp, sau đó tới khu thương mại gần đó chọn một phần quà cho người nam,
cách thời gian gặp mặt còn 6 giờ. Cô gái nghe được trên bản tin có xảy ra một chút chuyện, liền đi tìm người nam kia. Cô gái lúc ấy nói một câu rất thật lòng, khiến đối phương rất tức giận. Sau đó hai người xảy ra cãi vã, người nam cuối cùng bỏ đi. Lục Cẩn Niên nghe trầm mặc nghe cô nói. Kiều An Hảo cầm chặt điện thoại, tính khí của người ấy có chút kém, cô gái cảm thấy tủi thân, hai người bọn họ chẳng ai thèm nhìn ai. Thực ra người nam chỉ là tính khí hơi có vấn đề, luôn để tâm tới việc mình bị cô gái đó đem ra so sánh. Sau đó anh ấy tới phòng thể thao, chạy liên tục 2 tiếng đồng hồ, cuối cùng nhận ra rằng nhẫn nại của mình chưa ổn, cho nên nhắn tin xin lỗi cô ấy. Cơ mà, người nam đó không biết, cô gái cũng gửi tin xin lỗi cho đối phương. Lục Cẩn Niên nghe đến đây thì ánh mắt chợt dại ra, cả người cứng đờ. Kiều An Hảo vừa đi vừa nói, vì cô ấy tiếc nuối một bữa tối của bọn họ cứ thế ra đi. Cô ấy nghĩ rất lâu mới sắp xếp được câu từ, nội dung đó là: buổi tối có phải em quá kích động không? Xin lỗi, anh nói là tối nay chúng ta đi ăn, vậy lúc đó cùng nói chuyện được không? Hiện giờ em đang về nhà chờ anh. Lục Cẩn Niên rưng rưng nước mắt, Kiều Kiều từng gửi thư cho mình, vì sao mà mình không nhận được? Kiều An Hảo tiếp tục kể cho anh nghe, bởi vì người đàn ông đó, cô gái ấy đã bị một người cô rất tốt với mình từ nhỏ làm cho tức giận, cho nên qua xem sao, lúc đi lên lầu, bị người hầu nhà đó đụng phải. Vì không phòng bị nên lăn từ trên cầu thang xuống. Lục Cẩn Niên ngạc nhiên, nghiêm trọng như thế. Anh vội hỏi, về sau thì sao? Kiều An Hảo ánh mắt đau đớn, về sau, cô gái ấy cảm thấy mình sắp chết rồi, cô ấy muốn gửi tin nhắn đó đi. Vì cô ấy cảm thấy, có lẽ đó là lần cuối cùng mình có thể nói chuyện được với đối phương, cơ mà. Cô ấy rất khó khăn với tới màn hình điện thoại, chuẩn bị mở máy thì người đã hôn mê. Lục Cẩn Niên lòng đau nhói mở miệng ra rồi khép miệng lại không nói được câu nào. Kiều An Hảo lau nước mắt, cô ấy gần như sắp chết, hôn mê ở trong bệnh viện liên tục 4 ngày. Nhưng chờ tới khi cô tỉnh lại thì người nam kia đã rời đi, cho nên lúc đầu em không hề thấy tin anh nhắn cho em, không nhận được điện thoại anh gọi, thậm chí em còn không biết anh ở cửa nhà Kiều gia, chờ em 3 ngày 3 đêm. Kiều An Hảo khóc nức nở. Lục Cẩn Niên, cô gái đó nếu như biết đối phương có nhắn tin tỏ tình thì cô ấy sẽ không bao giờ từ chối. Lục Cẩn Niên dựa vào cửa kính nghe Kiều An Hảo nói. Lục Cẩn Niên, nếu như cô ấy biết đối phương sẽ nhắn tin để tỏ tình với mình, cô ấy nhất định sẽ không từ chối đâu. Lục Cẩn Niên đột nhiên ấn cúp điện thoại. Nghe tiếng tút tút truyền đến, Kiều An Hảo ngạc nhiên nhìn điện thoại trong tay, mình đang giải thích với anh ấy mà, sao tự nhiên lại cúp máy thế? Bên này Lục Cẩn Niên ngồi thẫn thờ xuống giường, anh nằm xuống giường nhìn trần nhà, hạnh phúc đến quá bất ngờ, thật sự có chút không thể tiêu hóa được. Lục Cẩn Niên lại ngồi dậy, đậu mày, có khi nào là mình nằm mơ giữa ban ngày không nhỉ? Anh đứng dậy cầm điện thoại lên, thôi xong rồi, mình chắc chắn là bị ám ảnh tâm lý, mình phải gọi điện cho Lucy mới được. Lục Cẩn Niên đi đi lại lại trong phòng nói với Lucy, Lucy tôi thấy tôi hiện giờ rất bình thường, chẳng qua mau tìm cho tôi một bác sĩ tâm lý tới đây, tôi đang ở khách sạn Hilton, phòng 1513. Tốt nhất là cho tôi 2 người đi, không biết có phải lần này tôi mắc phải chứng hoang tưởng hay gì không? Cúp máy xong Lục Cẩn Niên liền gọi cho Kiều An Hảo. Kiều An Hảo không hiểu anh bị làm sao ấn nghe máy, Lục Cẩn Niên hỏi dồn dập cô, Kiều An Hảo, vừa rồi em gọi điện cho anh đấy hả? Kiều An Hảo giận dữ hét lên với điện thoại, Lục Cẩn Niên, vừa rồi đang bình thường sao anh dám cúp máy của em hả? Lục Cẩn Niên không nghe cô nói vẫn lặp lại câu hỏi vừa nãy. Vừa rồi em gọi điện nói là em bị hôn mê 4 ngày phải không? Có đúng không? Còn có, em chưa nhận được tin nhắn của anh, đúng không? Với cả, em nói, nếu như em biết anh tỏ tình với em thì sẽ không từ chối anh, phải không? Kiều Kiều, thực ra trong lòng em, anh là người em yêu, đúng chứ?